Hôm nay tôi sẽ mở ra một cái file mới cho các bạn, đó là một cái kích thước như sau là 800 nhân với 800, được không ạ? 800. Và độ phân giải là 150. Độ phân giải là 150 và mình tính theo đơn vị là pixel, bởi vì cái nguyên tắc hôm nay chúng ta sẽ làm cho những giá trị là online. Mà online thì các bạn nhớ một điều rằng nó sẽ phục vụ trên nền tảng là Facebook, TikTok, Google. Các bạn sau này sẽ làm ra cả một cái bộ Google, quảng cáo Google. Thì các bạn sẽ biết kích thước của nó rất bé, có những cái bé xíu như vậy. Thì các bạn sẽ không có chỗ để dành cho việc là chúng ta thiết kế phức tạp đâu, bởi vì thiết kế phức tạp thì người ta cũng không nhìn được. Được chưa? Rồi kéo xuống dưới thì các bạn sẽ chọn chốt lại cho tôi, đó là gì? Cái hệ màu chúng ta dùng cho những giá trị online. Những cái gì online được gọi là hiển thị trên màn hình điện thoại, trên laptop, trên iPad, trên video, rồi trên Zalo thì người ta sẽ chọn vào hệ màu RGB. Còn nếu mà cái gì liên quan đến CMYK là in ấn bên ngoài, cầm nắm được, sờ được thì người ta chọn CMYK. Và tất nhiên Photoshop là một trong những nền tảng người ta làm phục vụ rất là mạnh cái việc đó. Nên các bạn chọn vào chế độ 8 bit cho tôi là chế độ thông dụng dành cho việc thiết kế đó. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong từ trên xuống dưới xong rồi, các bạn sẽ chọn cho tôi cái background là white nha, background là white, màu trắng. Và chúng ta ấn vào create là ngay lập tức chúng ta tạo ra một khổ giấy mới rồi. Được chưa? Rồi, theo thông lệ bình thường thì các bạn để ý cho tôi nhá. Ví dụ trong trường hợp mà chúng ta đổ màu, trong trường hợp vừa rồi có chị vừa nói là chúng ta dùng phím Y ngắn này. Nhớ nhá, chúng ta chọn vào phím Y ngắn thì trong cái Y này của chúng ta nó có 3 loại, nhiều chưa? Chị để ý cho em cái phần này nhá. Nhìn thấy Y chưa? Nếu chị chọn Y vào đây thì đôi lúc chị ấn Y vậy mà chị chỉ vào đây nó không có ra. Chị phải chọn vào Y đầu tiên giúp em. Chỉ vào đây phát là ra màu trắng. Đó. Ví dụ chọn vào màu này, màu đỏ, màu vàng thì mình cũng chọn vào đây Y nhá, phải chọn vào Y số 1. Được chưa? Rồi. Chốt lại cái phần này ở đây. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn đó là gì ạ? Khi mà chúng ta chọn vào đúng đối tượng hay không thì nó sẽ có một cái lệnh như sau là VMV, nó có biểu tượng Auto Select này. Mọi người nhìn thấy chưa? Thì đối với những người mới học dành cho những cái mà chúng ta chỉ có 2 đến 3 đến 4 layer thôi thì các bạn chọn vào Auto Select cho tôi. Còn sau này mà khi mà quen rồi, trôi chảy rồi thì bỏ nó đi và không dùng nó nữa. Được chưa? Thì bây giờ tôi sẽ lấy một cái ví dụ cho các bạn xem nhá. Ví dụ như này. Tôi lập ra một layer mới. Layer cũ của tôi background là layer màu trắng. Layer mới của tôi là layer 1, không có màu gì cả. Tôi đổ màu bằng lệnh Alt Delete là đổ màu phía trên. Nếu trong trường hợp như vừa tôi nói cái bài đầu tiên cho các bạn rồi, đó là nếu mà chúng ta không đổ màu được thì người ta có một cái phương pháp dùng rất là thủ công. Đó là gì? Chúng ta tích vào phím G và giữ chuột. Nó có G số 2 thì tự khắc nó sẽ đổ màu như này thì không trượt được. Được chưa? Và nhớ là trong cái phần G này nó có một cái nền tảng cực kỳ quan trọng mà các bạn cần phải để ý là trong quy trình khi đổ màu của phím G thì phải nhớ là tôi đang ở chế độ đó là Normal. Chứ không phải là chế độ này. Chế độ này là câu chuyện khác nhá. Ví dụ Ctrl Z lại. Đây, chúng ta sẽ để cho độ sáng đi. Đây có nhiều trường hợp như này thì chúng ta đổ màu này đấy. Được chưa? Ví dụ Scene Gray này, chúng ta chọn vào Multi này. Được chưa? Đổ màu. Tự nhiên nó bị tối và nó không ra được cái màu của chúng ta. Đấy. Thì mọi người nên để ý cái phần này để cho nó chính xác nha. Rồi, tiếp theo. Ví dụ vậy thì bây giờ tôi đổ màu đầu tiên. Bước 2 lại lập ra một layer mới. Lại chọn một cái màu mới và lại đổ màu. Được chưa? Giữ Alt, ấn chặt Alt, bàn tay trái ấn chặt Alt và ấn nút Delete là đổ màu tiếp theo thứ hai. Tiếp theo chúng ta sẽ lập ra một layer thứ 3. Chúng ta sẽ chọn một cái màu tiếp theo. Màu xanh. Chúng ta lại chọn vào Alt Delete là màu thứ 3. Và tiếp theo chúng ta lại lập ra một layer thứ 4. Chúng ta sẽ chọn một cái màu khác. Đấy, chúng ta sẽ chọn rất nhiều màu. Giữ Alt Delete. Đấy, chúng ta có 3-4 loại màu. Và cái công cụ phím V thì nếu mà chúng ta ấn Auto Select như này nó rất là thiệt thòi, là cái di qua như này, tích vào đây thì di qua này nó rất là nhanh đúng không ạ? Nhưng đôi lúc mình ví dụ mình chọn màu vàng nhưng mình ấn trượt ra phát lại ra màu xanh, đây đang ở màu vàng nhá. Như ấn vào đây đang di chuyển màu vàng nhưng mà cầm kéo này thì lại chạy màu xanh này. Lý do tại sao? Bởi vì cái Auto Select này nó là tự động, cứ ấn vào vùng của đối tượng dưới là nó sẽ chọn. Được không ạ?
Vậy sau này có 1.000 đối tượng là sao? Thì mọi người để ý đây, nó có một cái phím cực kỳ quan trọng. Nếu bạn nào chưa ghi thì ghi vào. Nhìn nhá, mình bỏ Auto Select này. Để muốn chọn đúng layer của đối tượng, người ta có một cái tổ hợp phím, đó là ấn vào phím Ctrl trên bàn phím. Ấn vào nút Ctrl trên bàn phím nhá. Nhìn này. Nhìn nhá, các bạn nhìn này, nhìn chữ Auto Select này. Có nhìn thấy tự nhiên nó tích vào chưa? Tôi ấn vào chặt trên phím Ctrl nhá. Và tôi buông nút Ctrl ra thì nó lại không chọn nữa. Ấn chặt vào thì lại là ấn Auto Select. Buông ra thì lại không chọn. Vậy thì chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là chọn tạm thời bằng công cụ là Ctrl này. Ví dụ tôi đang ở đây màu xanh, tôi muốn chọn lên màu vàng, tôi chỉ giữ phím Ctrl, tôi tích vào khu vực màu vàng. Chọn được layer màu vàng rồi thì tôi lại bỏ nút Ctrl ra, thì lúc này tôi điều khiển màu vàng thôi. Bây giờ tôi muốn chọn màu xanh thì tôi nhấn Ctrl, tích vào màu xanh, tôi lại chọn màu xanh. Tôi lại giữ phím Ctrl để tích vào màu xanh lá cây thì là chọn màu xanh lá cây. Cả lớp mình hiểu phím Ctrl chưa nhỉ? Alo. Được rồi đấy ạ. Ok, những bạn nào chưa hiểu thì phải ghi lại cái phần này, được chưa? Rồi, tiếp theo nhá. Bây giờ sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ đi vào cái phần mới hôm nay, đó là phần vùng chọn hình tròn. Và đã là vùng chọn hình tròn thì các bạn nhớ cho tôi đó là gì? Tôi phải tạo ra một cái layer. Đấy ạ. Cái file của tôi nó sẽ có kích thước như sau, là một chiều là 600, chiều ngang, và chiều cao tôi sẽ để là 1200. Độ phân giải tôi sẽ để là 150. Cái này nó sẽ thiên về các bạn làm poster, làm standee thì các bạn sẽ chọn cái này. Và tất nhiên đơn vị thì tôi vẫn chọn là pixel thôi. Ví dụ theo chiều dọc này thì các bạn có thể làm cho những giá trị là các bạn làm những cái hình ảnh có thể bán hàng trên TikTok nha. Gắn giỏ hàng có thể làm được. Ấn vào đây. Sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là vùng chọn của chúng ta nó có hình vuông. Nhưng chúng ta cũng có một cái gọi là hình tròn. Mọi người nhìn thấy hình vuông hình tròn chưa? Và chúng ta có thể hoán đổi hai vị trí vùng chọn và vuông này cho nhau bằng công cụ. Cái công cụ này được ký hiệu là chữ M. Thì chúng ta chọn vào Shift M thì tự khắc nó đổi cho nhau. Shift M. Mọi người nhìn thấy Shift M đổi chưa? Cả nhà nhìn thấy cái phần Shift M thôi chưa? Shift M đổi từ tròn sang vuông, từ vuông sang tròn. Alo? Dạ. Có thầy ơi. Đổi này để làm gì? Làm cho nhanh. Vậy thì em có thể tích vào đây và giữ chuột được không ạ? Cũng được, nhưng vấn đề này em lại mất công, em phải di chuột vào đó, em phải giữ chuột thì nếu em chọn là tròn. Xong bây giờ em muốn chọn hình vuông thì em lại tích vào đây, em giữ chuột, em chọn vào đây là hình vuông. Vậy có thể mất thời gian không ạ? Trong khi đó chúng ta chỉ cần dùng Shift M là tự khắc nó thay đổi, được chưa? Đổi cho nhau. Đó. Cả lớp mình nhìn phần này chưa nhỉ? Alo? Được rồi đấy ạ. Rồi, trong cái công cụ về M của chúng ta về hình tròn, các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị như sau là các bạn vẽ bình thường ra. Nhìn chưa? Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ có tiêu chí là nó có thể trở thành hình ellipse nằm ngang và có thể là hình ellipse nằm dọc, tùy theo tính chất của các bạn. Nhìn không ạ? Nha. Rồi. Tiếp theo, nếu các bạn muốn vẽ một cái vùng chọn hình tròn thì các bạn trong quy trình khi vẽ thì các bạn vẽ ra, giữ chuột. Giữ chuột là gì? Đừng buông tay. Đừng buông ngón tay trái, tay phải ra. Giữ nguyên chuột đấy. Và giữ thêm phím Shift, ấn Shift sau cho tôi. Thì tự khắc nó trở thành hình tròn cho các bạn. Được chưa? Rồi, sau khi vẽ xong thì có nhiều người bảo thầy ơi, nhưng mà cái hình tròn này của em nó có thể bị bé quá. Thì bây giờ chúng ta làm bằng cách nào? Thì các bạn nhìn này, dùng phím cách tôi kéo đây đã. Để muốn thay đổi kích thước của vùng tròn của đối tượng, chứ không phải là thay đổi đối tượng là chúng ta ấn vào Ctrl T nhé. Thay đổi vùng chọn, kích thước của vùng chọn, thì người ta sẽ có một cái tổ hợp phím cho các bạn, và các bạn ghi cho tôi đó là chuột phải vào vùng chọn, chọn vào phần Transform Selection là chính là điều chỉnh kích thước của vùng chọn. Cả lớp mình ghi phần này chưa nhỉ? Alo? Dạ, rồi đấy ạ. Ok. Sau khi ấn vào Transform Selection xong thì các bạn sẽ có các đầu điểm neo cho tôi. Và cũng giống như tất cả các đối tượng khác trên phiên bản Photoshop, thì từ 2020 đến 21 đến 22 đến 23, để muốn tạo ra to nhỏ đối tượng chúng ta chỉ ra góc và chúng ta kéo thôi. Mọi người thấy to chưa? Và chúng ta có thể kéo sang phải được không ạ?
Và chúng ta có thể kéo sang trái được không ạ? Và chúng ta kéo sang phải được không ạ? Cả lớp mình nhìn thấy cái việc này chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Và khi mà các bạn thấy ưng ý rồi thì bạn ấn Enter giúp tôi. Thế là chúng ta có vùng chọn rồi. Và khi có vùng chọn thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta lập ra một layer mới. Và có một layer mới rồi thì chúng ta sẽ có làm sao á? Chúng ta sẽ có một đối tượng mới nằm trên nó. Thì lúc này tôi sẽ đổ một cái màu vàng bằng lệnh là Alt Delete. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra hình của một cái bố cục. Đó là đường cong. Đây ạ. Và cái bố cục đường cong này nó rất là dễ khi bắt gặp những trên phiên bản là các bạn làm lịch này. Rồi các bạn làm một số cái voucher standee là người ta làm theo cách này. Được chưa? Ok. Và cũng tương tự như vậy tôi có một cái cách thứ hai khó hơn khi vẽ. Đây ạ. Các bạn để ý này. Lúc này tôi sẽ chơi một cái tròn như sau. Tôi lại dùng vùng chọn tôi vẽ ra. Nhưng lúc này cái hình của chúng ta nó sẽ làm sao? Tôi vẫn giữ nguyên nhé. Tôi vẫn giữ chuột nhé. Tôi chưa buông chuột một tí nào đâu mà. Nhưng mà thầy ơi bây giờ làm thế nào để dịch chuyển cái vùng chọn của em lên trên ạ? Nếu buông chuột ra thì coi như là chúng ta sẽ làm sao dứt lệnh rồi. Thì các bạn nhớ cho tôi này. Trong cái phần này rất là khó hơn này. Trong quá trình khi vẽ ra tôi giữ phím Shift là biểu tượng hình gì? Hình tròn. Sau đó bây giờ muốn dịch chuyển lên phía trên thì bạn dùng cái ngón tay cái ấn vào phím cách trên bàn phím. Phím cách là phím to và cũng không được quyền là buông chuột nha. Tôi đang nói là tôi không có buông chuột một tí nào cả nên là các bạn nhớ để ý phần này thôi. Giữ phím cách. Và chúng ta dịch chuyển lên trên. Được chưa? Và thấy ưng ý rồi thì bạn buông phím cách ra cho tôi và lúc này lại phóng to thu nhỏ. Ok, nhưng mà cái này em muốn dịch chuyển sang phải được không? Lại ấn phím cách, lại kéo sang phải, bởi vì có nhiều người tạo bố cục như thế này. Được chưa? Rồi thấy nhưng mà cái này em muốn dịch xuống dưới được không? Giữ phím cách kéo xuống dưới. Rồi cái vùng chọn em cho nó nhỏ lại được không ạ? Đó. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy rồi. Dạ rồi thầy ơi. Cái này phải luyện nhá. Không luyện còn lâu mới làm được. Được chưa? Và sau khi làm xong các bạn buông ra cho tôi đó là phím gì? Chuột. Sau đó thì bạn buông Shift ra cho tôi thì tôi có một cái vùng chọn. Và tôi phóng to lên cho các bạn đi từ cái giá trị như sau. Các bạn có đồng ý với tôi là cái vùng chọn mới tôi tạo với cái miếng màu cam này tạo ra một cái miếng trắng màu nhỏ. Thì trên khoảng cách từ đây cho đến đây nó to. Khoảng cách từ đây đến đây thì lại vừa. Và khoảng cách ở dưới đây thì lại nhỏ không ạ? Cả lớp mình nhìn cái thẻ này chưa nhỉ? Alo? Dạ có thấy rồi. Bởi vì tại sao cái này lại có như này? Bởi vì khi mà tạo như này thì tôi đã nói trong cái bài hôm trước rồi, nó phải có to, vừa và bé. Thì trong một cái đối tượng mà tôi tạo ra thì nó cũng phải có được điều đó. Được chưa? Lúc này vậy thì gọi là tạo hình trong một hình thì nó phải đẹp. Đẹp nó phải có to vừa nhỏ thì nó mới có sự so sánh. Nó có giá trị về tương phản, giữa trên thì to, đầu dưới thì nhỏ. Ok, tôi lập ra một layer mới. Và sau khi tôi lập ra một layer mới xong thì tôi sẽ làm sao ạ? Tôi đổ màu cho các bạn bằng lệnh Alt Delete. Và sau khi ấn Alt Delete xong thì tôi ấn vào Ctrl D là dứt và thoát cái lệnh vùng chọn của chúng ta, biến mất vùng chọn của chúng ta rồi. Thì các bạn có đồng ý với tôi là cái layer mà tôi lập ra thì thường thường nó nằm ở phía trên không ạ? Nó là layer 2 cái kìa, các bạn nhìn thấy chưa? Lúc này để tạo ra sắc độ cho đối tượng thì tôi có thể ấn vào phím gì? Số 5. Các bạn sẽ nhìn thấy cái opacity của chúng ta sẽ 50%. Và bình thường những cái background như thế này nó phải nằm dưới. Nhưng có nhiều người không để ý việc này nên gặp một cái vấn đề như sau. Và thầy ơi em muốn đưa cái ảnh nó vào đúng vị trí này. Được không ạ? Nhưng do hai cái đều nằm màu vàng. Và chúng ta cũng không biết là nó nằm ở đâu. Đây rõ ràng nó nằm ở phía trên. Nó nằm opacity bằng 50 đây. Đây tôi ví dụ cho các bạn xem nhé. Ví dụ này. Để muốn cho ảnh chui vào khung của đối tượng, tôi ấn vào Ctrl O, đầu tiên phải có ảnh. Và sau khi có ảnh xong thì các bạn sẽ chọn vào Download cho tôi. Và lúc này các bạn hãy chọn cho tôi một cái hình ảnh. Ở trong cái phần hình ảnh thì các bạn sẽ có được cái nền tảng cho các bạn lựa chọn. Ví dụ các bạn có thể chọn vào một cái thương hiệu của một cái cô gái. Được chưa? Đây ạ. Sau khi đã có cô gái xong tôi ấn vào Ctrl A là chọn hết. Ctrl C là copy. Copy nhé. Ctrl A là chọn hết đối tượng. Ctrl C là copy đối tượng. Và sang bên này thì chúng ta sẽ làm cái gì ạ? Chúng ta ấn vào Ctrl V
Thì mọi người nhìn thấy Ctrl V chưa ạ? Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ, rồi. rồi ạ. Rồi, sau này sau khi mà các bạn làm chủ được cái này xong thì các bạn dùng cái lệnh như sau cho tôi là cho cái ảnh này vào trong khu khung của cái này. Nhưng do là chúng ta không để ý bài layer, do chúng ta không để ý là nó là cái layer nào, và do chúng ta không để ý là những cái thứ này nó có quan trọng như nào, thì chúng ta cứ thử cho vào trước đã. Chúng ta gặp một biểu tượng như sau là Ctrl Alt G. Thì ngay lập tức mọi người sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta bị mờ đi. Ok, nhìn thấy mờ chưa? Cả nhà mình nhìn cái này bị mờ không ạ? Alo? Dạ Được. có ạ. Alo. Có. Nhưng do là tại vì hai cái miếng màu vàng nó giống nhau, nó bé như thế kia thì làm sao biết là cái nào trên hay cái dưới. Nên chính vì vậy mà các bạn đang cho vào một đối tượng khung của chúng ta là khung ở phía trên. Các bạn nhìn lên đây hai phía trên nào. Và cái khung này đang bị opacity nên là khi cho ảnh vào thì nó cũng bị opacity. Nên bây giờ tôi gõ vào đây cho các bạn là 100, các bạn sẽ nhìn thấy điều đấy. Các bạn có nhìn thấy hình rõ chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Nhưng lại mất luôn cái màu vàng dưới, mất luôn cái độ opacity vừa rồi của tôi vừa làm cho các bạn. Đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này tôi nói chưa? Nên chính vì vậy bài 1 là bài cực kỳ quan trọng. Đi chậm cũng được. Đúng không ạ? Làm chậm cũng được, nhưng làm đâu là chắc lên đấy. Ok. Rồi, xóa đi nhá. Được chưa? Chúng ta sẽ xóa đi này. Chúng ta sẽ tích vào cái layer và Tuấn ở Delete, và lúc này cái biểu tượng này tôi sẽ gõ vào 50% opacity. Và bình thường cái layer này khi tạo ra thì tôi sẽ kéo xuống layer 1. Và nếu mà bạn nào chưa quen thì chúng ta sẽ chơi một cái trò là thử bằng cách là chuột phải chọn vào layer 1 kéo đây. Chắc chắn nó nằm ở phía trên rồi các bạn. Chuột phải chọn vào đây kéo đây là phía dưới rồi. Được chưa? Thì bây giờ các bạn mới chọn vào phương pháp là gì? Ctrl A là chọn hết. Ctrl C là copy và sang bên file thiết kế của các bạn thì chuột phải chọn vào biểu tượng. Được chưa? Và Ctrl V. Lúc này sau khi làm xong thì bạn dùng lệnh là Ctrl Alt G là tự khi cái ảnh này sẽ chui vào cái khung hình của chúng ta. Ctrl Alt G. Được chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái phần này chưa? Đó. Dạ rồi ạ. Rồi, ảnh to quá. Ảnh to thì phải liên quan đến cái gì? Chắc chắn là phải liên quan đến Ctrl T rồi. Nên trong cái bảng của các bạn khi học về Photoshop, các bạn phải ghi cho tôi cái lệnh là Ctrl T trên bàn phím. Là cái gì? Là to nhỏ đối tượng. Tôi sẽ giữ phím gì? Alt kéo vào đây. Đồng tâm. Còn đồng dạng thì luôn luôn là đồng dạng rồi, và kéo vào đây một tí nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy. Được chưa? Ok. Mọi người nhìn thấy chưa? Và ngay lập tức tôi đã có một cái khung hình khá là đẹp. Và khung hình này dễ là chúng ta sẽ làm ra cái sản phẩm của chúng ta được. Mọi người có nhìn cái này không nhỉ? Alo? Được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy với cái tiêu chí này, trước khi làm tôi sẽ dạy cho bạn một tiêu chí, đó là gì? Cách xóa một số cái nội dung của khách hàng. Bởi vì ví dụ tôi là đại lý ở Việt Nam, nhưng lý do là tôi không có tiền để thuê người mẫu chụp lại thì tôi phải dùng ảnh của cái hãng đó. Nhưng với điều kiện là tôi sẽ phải dịch ra tiếng Việt. Và dịch ra tiếng Việt thì nó gặp vấn đề là tự nhiên cách này nó lại có cái giá trị là tiếng Anh. Tôi xóa bằng cách nào? Đây ạ. Thì các bạn để ý cho tôi một góc độ như sau. Tôi sẽ xóa tạm bờ cái này nhá. Được chưa? Nào. Để muốn xóa được đối tượng, người ta làm bằng cách như sau. Và các bạn có nhìn thấy cái ảnh của chúng ta có từ là index không ạ? Thấy ạ. Một số cái ảnh index trên mạng mà các bạn tải về thì các bạn sẽ không làm được cái gì hết nhá. Các bạn hiểu chưa? Này, tích đúp này, tích đúp này, tích đúp này. Đấy, các bạn thấy quan trọng chưa? Mà tích đúp như vậy mà nó lại không sao hả? Các bạn có thấy là nó không mở khóa được cho các bạn không? Alo? Vâng ạ. Thì các bạn lưu ý cho tôi này. Gặp một số trường hợp ảnh của chúng ta là ảnh index. Các bạn sẽ phải làm một cái thuộc tính như này cho tôi là bước số 1 bạn chọn vào ảnh. Bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào image. Bước số 3 là các bạn sẽ chọn vào biểu tượng mode và các bạn sẽ trở về định dạng RGB. Được chưa? Hiểu cái này chưa? Sau khi trở về RGB rồi thì bạn mới được quyền phá khóa đối tượng rất là dễ dàng. Được chưa? Rồi. Bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một tiêu chí là cách xóa một cái chữ bằng cách nào. Thì đối với những cái này thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ M.
hình vuông và tôi vẽ qua cái hình vuông bao quát xung quanh cái chữ. Và nhớ một điều rằng là tùy theo từng trường hợp mà chúng ta vẽ như này. Có những trường hợp chúng ta vẽ như này lại không nhận được. Nhưng trường hợp này thì nền ở dưới nó là nền màu xanh và nền này là nền bệt. Nên tôi dùng được phương pháp là tôi sẽ vẽ qua cái vùng chọn này. Bước số 2 là tôi sẽ chọn vào phần Image, Index, đây, Edit. Và chúng ta sẽ dùng cho nó một cái lệnh là Fill, cho nó là Shift F5. Shift F5 là gì? Và trong đây nó có một cái lệnh rất hay cho các bạn, đó là Content Away. Có nghĩa là nó dùng phương pháp là đắp hình, xóa hình thì dùng phương pháp này. Vậy thì tôi sẽ ấn vào đây một cái thì sao? Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ tôi biến mất chưa ạ? Alo? Alo? Rồi. Dạ rồi ạ. Rồi các bạn sẽ nhìn đây. Ồ, rất là tuyệt vời. Và cái này nó sẽ làm sao? Nó rất là chuẩn. Và tự nhiên là tôi sẽ lấy được cái tiêu chí rồi. Cái ảnh này là thuộc về tôi rồi. Được chưa? Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, sau khi đã có cái ảnh này xong, tôi chuẩn bị đây thì tôi ấn xếp vào luôn. Tôi lấy luôn cái này giá trị này cho các bạn. Được chưa? Rồi, phần thứ hai sang đây tôi quay trở lại với bài toán vùng chọn. Đây ạ. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái giá trị thứ hai, đó nó là cái hình tròn và tôi lại vẽ tiếp cho các bạn để cho các bạn không quên nhé. Nhìn này. Các bạn vẽ ra. Muốn trở thành hình tròn thì giữ shift cho tôi. Được chưa? Ok. Sau đó thì bạn muốn dịch chuyển vùng chọn lên trên xuống dưới thì dùng phím cách cho tôi, lại dịch chuyển lên như này. Cái này phải bé lại, tôi lại thu nhỏ lại và dùng phím cách kéo xuống đây. Đó, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và sau khi làm xong thì tôi buông tay ra thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi đã tạo ra một vùng chọn. Và cái vùng chọn này của tôi nó cũng giống hệt như này, nhưng lại tạo ra chỗ này là to, chỗ này vừa và chỗ này nhỏ. Và chúng ta phải tập luyện cái này rất kỹ. Tôi lại lập ra một layer mới. Và layer mới này thì tôi sẽ lập ra. Và layer này phải nằm dưới cái layer 2. Layer 3 phải nằm dưới layer 2. Và tôi cũng đổ màu bằng lệnh là Alt Delete cho các bạn. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu vàng giống nhau. Trên thì tôi để opacity bằng 50 rồi, thì xuống dưới tôi sẽ để opacity bằng 30. Thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính như sau, đó là chúng ta sẽ để vào, đó là thuộc tính về 30%. Chúng ta sẽ chọn vào đây và gõ vào 30%. Hoặc các bạn có thể ấn trên bàn phím của các bạn là 30% như này. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái background của chúng ta nó sẽ chuyển độ từ đậm, trung gian, sáng và sáng nhất. Và những cái biểu tượng này nó tạo ra những cái cung tròn và chuyển độ khiến cho khách hàng nó có thể rất là bắt mắt về cái này. Tiếp theo, lúc này chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng là layer đầu tiên là layer 1, chính là layer sau này tôi sẽ đưa cái ảnh vào. Tôi sẽ đặt tên cho nó bằng cách như sau. Lúc này tôi có 3 layer nhá. Layer trắng là background, layer thứ 3 là 30%, layer thứ 2 là 50% và layer số 1 là cái khung. Nên tôi sẽ tích vào đây và tôi đặt tên là khung chẳng hạn. Khung ảnh. Được chưa? Sau khi tôi chọn khung ảnh xong thì bây giờ tôi mới làm nhiệm vụ như sau. Tôi sẽ đưa cái ảnh này sang file thiết kế của tôi bằng cách là tôi ấn vào Ctrl A là chọn hết. Tôi ấn vào Ctrl C là copy và sang bên này. Trước khi cho cái ảnh nó vào cái khung nào thì chúng ta sẽ phải chuột phải, chúng ta chọn vào chính cái khung đấy đã. Bởi vì nguyên tắc của cái ảnh muốn cho hư ở khung thì cái ảnh chỉ nằm trên cái khung một lần thôi. Được chưa? Rồi, bây giờ sau khi tôi chọn đúng rồi thì tôi nhìn vào layer đã. Đúng chưa? Đúng rồi. Khung ảnh đây rồi. Rồi, Ctrl V. Thì sau khi mà Ctrl V xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó đang nằm ở trên layer của khung ảnh. Thì cái ảnh lúc này nó đang hơi to. Thì chúng ta có thể thu nhỏ lại bằng lệnh là Ctrl T và thu nhỏ như thế này. Và chúng ta đẩy lên như này. Và đẩy lên như này thì vô tình các bạn sẽ nhìn thấy nó thiếu phần phía dưới thì chúng ta phải kéo to ra một tẹo nữa để làm sao nó phù hợp với cái khung của các bạn. Đừng để nó thiếu chiều cao của đối tượng nhá. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái phần này xong để ấn Enter cho tôi, đó là cái phần ảnh đã đưa vào chính xác rồi. Thì các bạn sẽ dùng cho tôi cái tổ phím đó là Ctrl Alt G. Được chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi đã làm ra một cái tiêu chí đó là ảnh chui vào khung rồi. Các bạn nhìn thấy chưa? Rồi. Sau khi anh chui khung xong, chúng ta có logo, chúng ta có biểu tượng. Vậy thì
cô gái này đang dùng một cái tai nghe. Sau khi đã có tai nghe xong thì chúng ta sẽ phải nhìn xa thì ảnh đẹp rồi. Nên là khi lên trên mạng hoặc là đi ra ngoài đường hoặc là ở đặt ở vị trí nào nó bắt mắt rồi, bởi vì do cô gái. Có nghĩa là để muốn làm ra một cái poster, một cái banner để nó bắt mắt thì ảnh đầu tiên phải ấn tượng. Sau đó thì bạn sẽ làm sao ạ? Bạn sẽ có cái tiêu chí nội dung. Nội dung. Sau khi nội dung sau đó bạn sẽ có lời kêu gọi hành động của khách hàng. Thì đấy mới là giá trị của làm ra một cái banner theo đúng nghĩa của cái việc mà tư duy của khách hàng người ta nhìn. Rồi, sau khi làm xong là bây giờ chúng ta sẽ lượn thêm một cái giá trị nữa là hình tròn của chúng ta có thể phù hợp không? Các bạn có thể lượn sang bên này hoặc lượn sang bên này. Vậy thì chúng ta để muốn đặt an toàn, người ta có thể chọn một cái hình tròn cho tôi. Cái hình tròn nóng này các bạn sẽ vẽ cho tôi những tiêu chí như sau. Nhưng trước khi vẽ thì các bạn tắt cái file này đi, được không ạ? Nào, Ctrl O. Tôi sẽ mở cái file thứ hai cho các bạn, đó là cái gì? Chúng ta có một cái nền tảng, đó là cái thư viện. Và thư viện này chính là những cái sản phẩm. Có nghĩa là trên thì là chúng ta sẽ nhìn thấy tổng quan, rồi dưới chúng ta sẽ là trích đoạn. Vậy dưới là trích đoạn là cái gì thì các bạn nhìn vào đây. Tôi sẽ để khoảng 3 đến 4 cái biểu tượng cho các bạn lựa chọn. Ví dụ chúng ta chọn là một cái màu như thế này, chúng ta chọn một cái màu như này và chúng ta chọn một cái màu trắng như này. Tùy theo tính chất của các bạn, bạn ấn open cho tôi. Ba cạnh này đều là ảnh to hết. Được chưa? Rất to. Ảnh số 2, rồi ảnh số 3. Đó, các bạn nhìn chưa? Và ba cái tiêu chí này tôi sẽ đặt vào đâu? Đây ạ. Các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ đặt một cái hình tròn. Tôi vẽ vào đây. Được chưa? Cái vẽ việc của này bạn có thể đặt tâm ở giữa. Đặt tâm giữa cho tôi. Sau khi đặt tâm giữa xong thì bạn lập ra một layer mới cho tôi. Cái này ở trên cùng nhé. Bước tiếp theo là các bạn sẽ đổ cho tôi một cái màu vàng bằng lệnh là Alt Delete. Để các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái hình tròn của tôi. Và lúc này tôi ấn vào Ctrl D là dứt lệnh vùng tròn của các bạn. Cái này thiên về poster. Được chưa? Tiếp theo cái này của các bạn thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái phương án nữa là các bạn sẽ ấn cho tôi khoảng 80% hoặc là 60% gì đó. 80% thì sẽ mờ đi. Và sau khi mờ xong thì bạn ấn vào Ctrl G lên cho tôi. Ctrl G là nhân bảng. Nhớ nhé. Sau khi vẽ vùng chọn xong, bạn chọn opacity này bằng 80% thì nó sẽ mờ như này. Bạn ấn vào biểu tượng Ctrl G giúp tôi. Và sau khi Ctrl G xong thì cái biểu tượng của chúng ta đang là có hai cái nớp 80 này, cái nớp thứ hai này tôi sẽ để 100%. Bởi vì cái nớp này ở phía trên tôi xác định là sẽ cho ảnh chui vào. Ctrl T và tôi dùng phím Alt tôi thu nhỏ lại. Bé thôi. Sau khi chọn lựa xong thì tôi chọn chuột phải chọn số 1, giữ shift chuột phải chọn số 2 và tôi kéo xuống. Tại sao tôi kéo xuống như này? Bởi vì ở đây nó có lý do là cái hình này của tôi đang đặt ở giá trị là cắt 1/3 so với cái đường cung tròn to. Đây tỷ lệ là 1/3 còn phần còn lại là 2/3. Được chưa? Rồi. Sau khi tôi đã chọn xong thì tôi sẽ cầm đối tượng này. Tôi sẽ cho cái đầu tiên vào bằng cách nào? Đây, cái đầu tiên nó là một cái màu vàng. Cái thứ hai một cái màu đậm và hai cái màu trắng. Vậy thì bạn có thể chọn cho tôi một cái làm sao ạ? Cái trắng ở giữa và hai cái màu vàng ở đằng sau được không ạ? Đây, trắng ở giữa đây. Các bạn có thể chọn cái này. Được không ạ? Hoặc là các bạn chọn một cái màu khác tùy theo tính chất của các bạn. Đây ok, nếu không thích cái này bạn tắt bỏ cái này đi. Ctrl O. Chúng ta cũng còn một cái nữa, đó là biểu tượng của chúng ta là vàng, đen và chúng ta sẽ thêm một cái đen nữa. Vậy thì vàng của chúng ta ở trung tâm. Thì tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái thuộc tính màu đen của chúng ta nữa. Đây tôi sẽ bật cái này lên. Xem nó như thế nào, tôi phóng to cho các bạn. Đấy, mọi người nhìn thấy chưa? Ảnh rất là chuyên nghiệp luôn. Đó. Và nếu mà muốn lấy được cái này thì các bạn sẽ làm thế nào? Được chưa? Rồi, cứ để đấy đã. Rồi cái đầu tiên màu vàng. Tôi dùng công cụ M để tôi quét qua cái này được không ạ? Shift M là hình vuông. Được chưa? Vậy thì xóa được cái chữ này không? Thử tập luyện thêm một tí. Dùng công cụ M quét qua cái vùng chọn của cái chữ. Sau đó chọn vào biểu tượng là Edit. Chọn vào Fill cho nó một cái màu và ấn vào Content Away và ấn OK. Là tự khắc chữ biến mất. Sau khi chữ biến mất xong thì chúng ta sẽ dùng công cụ M, chúng ta quét qua cái phần hình này của chúng ta. Nhìn này, giữ shift quét qua như này và chúng ta dịch chuyển cái vùng chọn sang phải sang trái một tí. Đầu tiên tôi ấn vào Ctrl X là cắt đi. Bước thứ hai các bạn sẽ tắt luôn cái file này đi để cho nó nhẹ, bởi vì chúng ta mở nhiều Photoshop sẽ nặng. Sau đó chúng ta sẽ sang bên này và chắc chắn là để muốn chui vào cái khung nào thì lại chuột phải chọn vào cái khung đó, lại ấn vào Ctrl V. Được chưa?
Sau khi Ctrl V xong thì các bạn sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl G cho tôi. Thì lúc này cái biểu tượng của chúng ta đã được chui vào rồi. Nhưng khi chui vào thì cái hình của chúng ta quá to, nên chúng vậy mà chúng ta sẽ thu nhỏ lại và chúng ta kéo vào đây. Được không ạ? Chúng ta thu nhỏ lại, chúng ta kéo vào đây. Ok, và thu nhỏ đến mức nào đó thì chúng ta phóng to lên Ctrl cộng. Được chưa? Thu Ctrl trừ và kéo vào đây một tí nữa. Rồi đặt sang bên tay trái, rồi đặt sang bên tay phải làm sao cho nó hợp lý. Được chưa? Đó, thế là tôi đã đặt được đúng trung tâm rồi. Xong, một thằng. Cấp độ thứ hai của tôi thì tôi sẽ đặt cho nó ở vị trí sang bên tay phải và bên tay trái. Thì lúc này tôi lại dùng công cụ M, tôi lại vẽ vào đây. Hai hình này thì tôi sẽ để nó khá là bằng nhau và nó nhỏ hơn cái hình kia. Tôi sẽ đặt như này. Hai hình này sẽ rất là giống nhau nhé. Rồi, chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Chúng ta lại đổ một cái màu mới bằng lệnh là Aldenete. Sau khi chọn xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái hình này của chúng ta đang ở dưới. Thì tôi sẽ cho cái hình này ở phía trên. Đây, hình này 1 này. Giữ shift chuột phải này 6. Các bạn có thấy nhá, nhìn này. Các bạn nhìn này. Để muốn chọn được đối tượng, bước số 1 là chọn vào vùng đó và chọn vào layer đầu tiên. Được chưa? Rồi, layer thứ hai mà các bạn giữ shift cho tôi chuột phải như này thì các bạn có nhìn lên layer 6 không? Cả lớp mình nhìn lên layer 6 chưa? Alo? Dạ có nè. Thì cái layer 6 này nó sẽ giúp cho các bạn là khi mà chúng ta giữ shift và tích vào đây thì lại chọn vào cái ảnh. Nhìn thấy cái ảnh chưa? Bây giờ làm nào để chuột phải và chọn vào cái khung ảnh dưới thì phải giữ shift chuột phải nữa. Chọn layer 5 ở dưới layer 6 thì chắc chắn là layer này là layer khung rồi. Nên bạn giữ shift cho tôi chọn này thì tôi chọn cả 3 thì chắc chắn là cái này di chuyển này. Nhìn chưa? Cả lớp mình hiểu cái này chưa đã? Alo? Dạ. Dạ rồi ạ. Đó. Rồi, sau khi chọn xong thì bây giờ tôi muốn cho cả 3 này lên trên cái layer màu vàng vừa rồi tên là layer 7. Thì chúng ta dùng lệnh là Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải. Các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ lên trên tất cả cho các bạn. Nhìn thấy chưa? Rồi, lúc này thì chúng ta sẽ chuột phải vào vị trí số 7 và bắt đầu lại làm tiêu chí là chúng ta ấn vào số 80%. Lại ấn vào Ctrl J thêm một lớp. Và lại Ctrl T. Giữ phím Alt chúng ta thu nhỏ lại. Rồi, sau khi thu nhỏ lại xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái này là 100. Được chưa? Thế là chúng ta đã có được layer tiếp theo bên tay phải cho các bạn. Chuột phải vào đối tượng số 1, giữ shift chuột phải vào thằng số 2, thế là tôi được có hai cái này rồi. Chọn được hai đối tượng. Giữ phím Alt và chúng ta kéo sang bên tay phải. Nhớ là giữ phím Alt sang tay phải chúng ta sẽ cân đều giá trị này cho tôi. Được chưa? Đó, đây là cái hình mà tôi tự tạo cho nó. Nó có hai cách cho các bạn. Một là bạn đẩy tụt xuống phía dưới, không liên quan đến hình tròn. Hai là bạn sẽ đẩy chạm mép hình tròn. Nó có hai cách lựa chọn như vậy. Và sau khi đã có cái này xong thì bắt đầu tôi sẽ chọn vào cái số 2. Chuột phải vào cái này, Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, sau đó sang file thiết kế của chúng ta thì phải chuột phải vào cái khung. Được chưa? Cái khung đây. Ctrl V. Lúc này cái ảnh to quá thì chúng ta chọn vào Ctrl G trước đã. Và lúc này chúng ta thực hiện thao tác là Ctrl T để thu nhỏ lại bằng phím Alt là đồng tâm như thế này. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Tôi đặt đúng trung tâm rồi. Tiếp theo tôi lại chuột phải sang bên này. Tôi lại cầm cái đối tượng này. Và cái này cũng không cần thiết dùng nữa thì chúng ta tắt đi. Cái này tôi đặt ở đây. Chúng ta sẽ dùng cái công cụ M và chúng ta quét qua như này. Shift M. Nhớ nhé. Shift M là hình vuông này. Đó. Rồi. Ctrl C là copy này. Sang file thiết kế của chúng ta là muốn quét vào đâu thì phải dùng V chuột phải vào đấy. Được chưa? Thì lúc này sau khi chuột phải xong thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V giúp tôi. Thì lúc này chúng ta có một cái thao tác như sau. Chúng ta sẽ có một cái thao tác là chọn vào Ctrl G. Thì lúc này Ctrl T của chúng ta thu nhỏ lại. Chúng ta giữ phím Alt, chúng ta kéo vào đây một tí, chúng ta kéo vào đây một tí, chúng ta kéo vào đây một tí. Thế là tôi đã có được cái thuộc tính số 2 của đối tượng của chúng ta. Đó. Và lúc này các bạn đã có một cái bố cục của tôi đã tạo ra một phiên bản, một cái tạo hình như thế này. Được chưa? Nếu mà mọi người thích ưng ý thì mọi người sẽ giữ lại. Còn nếu không ưng ý bạn là thấy ơi, vậy thì có cái phương pháp nào mà nó không cắt vào hình phía trên có được không ạ? Thì các bạn nhớ nhé, chuột phải vào đối tượng là thằng số 1 này. Giữ shift chuột phải dưới thằng ảnh này thì thằng layer 7 này chắc chắn là nó rồi.
Đấy, giữ shift chuột phải thằng này là thằng thứ ba, được chưa? Rồi, tiếp theo tôi lại giữ shift chuột phải thằng số 1 là thằng ảnh. Giữ shift chuột phải thằng số 5 là dưới thằng ảnh số 6. Tiếp theo giữ shift chuột phải thằng số 5 nữa này, tôi sẽ chọn được 2 cái. Giữ shift chuột phải thằng số 9 là ảnh. Giữ shift chuột phải dưới thằng ảnh số 9 là thằng gì? Nêu khung của cái số 9. Tiếp theo chuột phải vào vị trí của nó nữa là tôi sẽ chọn này, cả ba cái này tôi kéo xuống đây. Cả nhà mình hiểu cái này chưa? Alo. Dạ rồi ạ. Có nghĩa là Dạ hiểu ạ. bạn có phương pháp là một là bạn sẽ chọn chính xác cho tôi. Được không ạ? Rồi, tiếp theo. Sau khi làm xong đến đây thì cái việc còn lại của các bạn là bạn sẽ đẩy lên đây hay là đẩy lên đâu thì tùy bạn. Ví dụ có nhiều người đặt thẳng vào đây như này. Thấy chưa? Và chúng ta sẽ đặt như này. Đó. Đấy là cái cách mà chúng ta làm việc. Và chúng ta tạo ra một cái bố cục nó có chính phủ. Ok. Còn không thì các bạn sẽ đẩy xuống dưới này cho tôi. Được không ạ? Đây ạ. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta tìm một cái nội dung của thiết kế của chúng ta ra sao. Đấy, có nhiều lúc người ta phải tìm thiết kế bằng cách nào? Nội dung ra sao? Thì phải có chứ. Không có làm sao làm được. Đúng không ạ? Thì các bạn nhìn vào đây, các bạn lên Google search cho tôi. Các bạn vào Google, các bạn search cho tôi một cái từ liên quan đến gọi là banner. Về tai nghe. Tôi sẽ search tai nghe thôi. Và sau khi search tai nghe xong thì các bạn sẽ chọn vào cái phần hình ảnh cho tôi. Và trong phần hình ảnh thì các bạn sẽ nhớ là nó có rất nhiều những cái text chữ tai nghe. Rồi có nhiều cái chữ cho các bạn tai nghe, bit giảm 20%, rồi cập bến tai nghe, rồi thưởng thức âm nhạc, cái gì ví dụ thế. Hoặc là cặp đôi hoàn hảo. Đấy, có nhiều thứ đó. Nhưng mà các bạn có thể là ghi là ví dụ như là cập bến tai nghe. Được chưa? Trong phần này tôi sẽ copy ra cho bạn bằng cách như sau. Tôi sẽ chuột phải và sao chép cái hình ảnh. Sau khi sao chép hình ảnh sang bên này thì tôi ấn vào Ctrl L cho các bạn. Và tôi ấn vào biểu tượng như sau. Tôi ấn vào tạo ra một khổ giấy mới và Ctrl V. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Alo? Dạ rồi ạ. Thì các bạn có đồng ý với tôi đây là một nội dung mà đã có của một thương hiệu người ta quảng cáo để người ta bán, người ta truyền thông cái thương hiệu nhà người ta không ạ? Alo? Vâng ạ. Thì đối với những người mới học mà muốn tạo ra CV thì chúng ta phải lấy nội dung thật. Đây nội dung thật ra. Và chúng ta thậm chí còn lấy số điện thoại của người ta nữa. Thậm chí là lấy thương hiệu để làm gì? Mình làm lại cho thiết kế nó đẹp hơn. Để sau đó nó sẽ trở thành CV của các bạn. Chứ không phải là chúng ta ghi ABC, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ ghi một cái biểu tượng như sau là cập bến tai nghe, đúng không ạ? Được chưa? Vậy thì ok, chúng ta có thể ghi biểu tượng như sau, cập bến. Và chúng ta có thể tích vào đây. Sau khi chọn vào xong thì chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta phóng to cái biểu tượng này lên. Được chưa? Chúng ta tiếp theo cái nội dung của chúng ta là ghi biểu tượng là chúng ta sẽ có cái gì ạ? Tai nghe. Chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta phóng to tiếp theo một lần nữa. Được chưa? Rồi, ưu đãi không ngờ. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Các bạn lúc này thì các bạn sẽ nhìn. Rồi, sau khi chọn xong thì chúng ta sẽ có 3 đối tượng về text của chúng ta thì các bạn sẽ nhìn thấy là hai cái chữ cập bến và cái ưu đãi không ngờ là cùng là một gì? Cùng là một phông. Nên sau này tí nữa các bạn cũng chỉ dùng một phông thôi nhé. Ví dụ như là chúng ta sẽ chọn vào. Rồi, sau khi đã chọn xong thì tất cả những cái biểu tượng này tí tôi tính sau. Tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn vào đối tượng 2 và tôi chọn vào đối tượng 3. Cả ba cái text này. Các bạn sẽ di chuột cho tôi nhé. Nhớ này, để muốn đưa cái này sang bản thiết kế này. Thì chúng ta đưa bằng cách nào? Chúng ta cầm đối tượng này và đưa thẳng trực tiếp sang đây. Di chuột nhé. Giữ chuột nhé. Di và giữ chuột này. Di chuột này. Đừng buông chuột ra. Và di lên cái tab này. Di lên cái tab này. Di lên cái tab này. Nhìn lên cái tab này thiết kế chưa? Thì đến đây rồi thì các bạn sẽ di vào bên trong. Vẫn giữ chuột. Và chừng nhiều nó xuất hiện dấu cộng.
có nghĩa đã thành công rồi, bạn buông tay ra giúp tôi. Đó, thế là chúng ta đã có 3 cái phần chữ rồi. Ok. Còn nếu không thì các bạn có thể tự sang đây đánh cũng được, nhưng mất công là phải đánh nghe và nhìn thấy điều đó. Và để muốn làm được điều đấy thì chúng ta có thể làm bằng cách nào? Các bạn nhìn vào đây cho tôi nhé. Cái phần này tôi không dùng đến nữa thì tôi tắt đi. Và lúc này chúng ta sẽ có 2 file. File số 1 là bên này và file số 2 là bên này. Được chưa? Alo? Alo? Rồi, bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức thứ hai là bạn sẽ để hai cái file này xuất hiện cùng một lúc bằng cách như sau. Các bạn sẽ chọn vào cho tôi biểu tượng như sau là chọn vào Windows nhá. Chọn vào Windows này. Chọn vào biểu tượng này và chúng ta chọn vào biểu tượng là hai màn hình này. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Rồi, sau khi tích vào hai màn hình như này thì các bạn sẽ nhìn thấy được rõ chưa? Alo? Dạ đúng rồi ạ. Vậy thì bên này của các bạn này là chữ này, tôi đang chọn chữ này thì chỉ cầm cái kéo phát sang bên này phát được luôn. Đấy, các bạn thấy không? Dễ hơn chưa? Và thậm chí là tích sang này tự đánh cũng được chứ không nhất thiết phải phức tạp như là cầm cái kéo sang bên này làm gì cả. Nhưng đây tôi đang nói cho các bạn biết là khi xây dựng một cái hồ sơ xin việc thì chắc chắn là phải lấy được một cái thiết kế có ảnh của chúng ta có thể minh họa. Thiết kế của chúng ta minh họa hết, nhưng mà riêng nội dung thì chúng ta có thể lấy được thương hiệu. Và cái nội dung này nó có sát hay không, nó có đủ về trình độ về marketing và truyền thông hay không thì chúng ta cần phải hỏi, chúng ta cần phải đi học. Chứ thực ra là chúng ta nhìn như này ok cũng được, nhưng mà thực sự là cũng chưa hay lắm chẳng hạn. Đấy nhé, các bạn tự suy nghĩ về việc đó cho tôi. Rồi, bây giờ sau khi đã làm xong thì tôi tích sang phải cho các bạn và tôi tắt cái file này đi. Để làm gì? Tôi sẽ tập trung bên tay dưới trái. Được chưa? Rồi, sau bên này xong thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi và cái vị trí đặt tốt nhất thì nó nằm ở đây. Được chưa? Màu này các bạn có hai giá trị như sau là bạn chọn vào T và hãy chọn cho nó một cái màu tên là xanh. Các bạn có nhìn thấy cái màu xanh của tôi không ạ? Tôi đang dùng phương pháp là kéo màu, trên là nền xanh, ở dưới là nền xanh. Và tôi phóng to cho các bạn. Cập bến tai nghe. Và cái biểu tượng tai nghe như thế này, các bạn nhìn thấy chưa? Tôi sẽ chọn một cái phông chữ có thể là thiên về thể thao một tí. Thì cái phông chữ thể thao thì rất là đơn giản thôi, các bạn chỉ cần tích vào đây, gõ vào đây cho tôi. Các bạn sẽ chọn vào cho tôi là chữ S nhá. Cái chữ sport của các bạn đúng không ạ? Và chúng ta sẽ tìm đến một cái phông chữ là liên quan đến việc là cái phông chữ thể thao của chúng ta như thế nào. Và các bạn nhớ cho tôi là cái phông chữ hôm qua tôi gửi cho các bạn. Đây là phông chữ hôm qua, các bạn còn nhớ cái chữ phông chữ hôm qua tôi gửi cho các bạn là có một cái phông trong cái file là phông chữ đẹp không? Nó có một cái phông về thể thao. Đây, các bạn có thể chọn những cái phông như thế này. Nhìn em ạ. Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ có ạ. Và chỉ cần tích vào đây một cái thì phông chữ này cũng là một phông chữ cũng khá đẹp. Các bạn tích vào đây cho tôi phát ngay tức là tôi tạo ra phông chữ tai nghe. Và phông chữ này thì tôi ấn vào Ctrl T cho các bạn, tôi sẽ đặt vào vị trí này. Thu nhỏ lại nhé. Và tất nhiên là thu nhỏ thì các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Được chưa? Phông chữ này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó khá là khỏe. Đấy ạ. Nó khá là khỏe. Có nhiều người đặt như này và Ctrl T và chúng ta sẽ kéo ra một tí để đặt vào giữa khoảng không của chúng ta. Tiếp theo nữa nhá. Nào. Khi mà đánh ra một phông chữ thì ở đây nó sẽ gặp một cái vấn đề là khoảng cách giữa các chữ nó bị xa nhau quá. Ví dụ chữ T và chữ A. Chữ A và chữ Y. Rồi cái chữ tai và chữ nghe của các bạn là xa nhau. Vậy thì chúng ta có cách nào không? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi này. Việc đầu tiên là các bạn sẽ chọn vào T. Nếu tại vì là poster hoặc là standee thì cái khoảng không, cái kích thước chiều nằm ngang của một đối tượng đấy thì nó rất hẹp. Mà phông chữ này dài ngang thì các bạn sẽ không đánh được nội dung được và không làm cho cái chữ nó to được. Chính vậy nó không tạo được ấn tượng. Thì người ta có cách nào bây giờ? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Ở đây người ta sẽ có giải pháp cho các bạn bằng cách như sau là các bạn sẽ chọn vào cái biểu tượng chữ T. Sau đó bước số 2 bạn sẽ nhìn thấy thanh thuộc tính của nó có bảng điều khiển. Bước thứ 3 của các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái thuộc tính cho các bạn đó là giãn cách giữa các ký tự. Đây số 0 đây ạ. Các bạn sổ xuống, bạn chọn vào âm thì nó sẽ sát lại.
Bạn chọn vào âm thì nó sẽ sát lại, nhưng đừng để nó sát quá, được chưa? Rồi, sau khi đã chọn xong này 50 xong thì tôi sổ xuống, tôi chọn vào 75 sát tí nữa, được chưa? Rồi, thì lúc này chúng ta có một cái nhận xét như sau là cái khoảng không của chữ T và chữ E tự nhiên nó rộng hơn chữ E và chữ Y. Cả nhà mình nhìn thấy điều đấy không ạ? Alo? Có ạ. Nên một phông chữ khi đánh ra thì các bạn phải nhớ là điều tiết cho nó theo cái cách của mình. Lúc này tôi có thể dùng phím T và tôi gõ vào khoảng cách ở giữa này. Bạn điều chỉnh khoảng cách chữ A và chữ T này sát lại với nhau bằng giữ chặt phím Alt. Giữ chặt phím Alt đầu tiên đã. Và trên bàn phím của bạn nó có nút sang trái, nút sang phải, nút lên trên và nút xuống dưới là phím mũi tên. Bạn chỉ cần ấn nút sang trái cho tôi thì tự khắc nó sát lại. Và sát lại đến chừng nào mà hai cái nó khá là giống nhau thì bạn có thể buông tay. Có nghĩa là chúng ta đã có một chữ tai nghe kết cấu của nó cực kỳ chắc chắn. Được chưa? Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Nói lại giùm em cái. Rồi, hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Alo? Thầy làm lại giùm em cái. Ok, Ctrl Z lại nhá, nhìn này. Để muốn điều chỉnh được khoảng cách giữa chữ T và chữ E thì việc đầu tiên chúng ta phải trở về T đã. Chúng ta tích vào thẳng vào giữa của nó. Chúng ta giữ chặt phím Alt trên bàn phím. Và chúng ta có nút sang trái, nút sang phải, nút lên trên và xuống dưới của bàn phím có nhé. Các bạn có nhìn cái phím mũi tên chưa nhỉ? Alo? Rồi. Thì bạn ấn nút sang trái thì tự nó sát lại. Ấn nút sang phải thì nó giãn ra cho các bạn. Nhìn chưa? Và khi như này thì các bạn sẽ nhìn thấy chữ T và chữ E, chữ Y thì nó sẽ kết cấu một khối, nó sẽ cực kỳ chắc chắn. Chúng ta sẽ dừng lại. Thì lúc này cái chữ tai nghe của chúng ta cực kỳ chuẩn xác. Các bạn có nhìn thấy chữ tôi chưa? Alo? Rồi, sau rồi. Tiếp theo các bạn sẽ ấn vào Ctrl T cho tôi và tôi kéo ra đây một tí. Tôi kéo ra đây một tí, được chưa? Chữ tai nghe tôi nằm như này. Bước thứ hai, cái chữ cập bến này của các bạn. Cái chữ cập bến này của các bạn là phông chữ không chân. Bạn có thể chọn cho tôi một cái giá trị như sau là thuộc tính của UTM-EVO này. Nó có thuộc tính là nghiêng. Cả nhà mình nhìn thấy cái nghiêng của nó chưa? Alo? Thầy ơi. Và lúc này cái này cũng gặp một cái vấn đề như sau. Các bạn nhìn lên cho tôi này. Các bạn có nhìn thấy cái chữ cập bến này thì cái chữ của chúng ta khoảng cách giữa chữ cập và chữ bến này khá xa nhau. Tôi sẽ tích vào đây và tôi lại chọn vào phím giữa của nó, giữ phím Alt và ấn nút sang trái của bàn phím thì để cho nó sát lại. Nhưng miễn sao cái khoảng cách chữ cập và chữ bến nó rộng hơn so với các ký tự với nhau là được rồi. Hiểu cái này chưa? Chỗ chữ E này tôi sẽ ấn vào, lùi vào trong một tí để nó sẽ bằng với chữ P. Rồi tiếp theo chữ N này tôi sẽ lùi vào trong một tí nữa để cho nó bằng với chữ B và chữ B. Chữ B và chữ E, được chưa? Rồi, kết cấu đã xong, tôi ấn vào Ctrl T, tiếp theo tôi thu nhỏ lại. Người ta có hai hình thức, các bạn cứ thu nhỏ lại cho tôi. Nhưng khi thu nhỏ lại thì các bạn để ý cho tôi một tí nữa là gì? Đừng làm mất dấu của tôi nhá. Được chưa? Khi mà hai chữ co sát nhau thì cái phông chữ nước ngoài thì thường co sát thì nó rất là dễ, nhưng phông chữ của Việt Nam thì lại không dễ một tí nào, được chưa? Rồi tiếp theo cái phần ưu đãi không ngờ như này thì tôi cũng có thể chọn cho nó một cái phương pháp là T. Và chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại bằng phím Alt chúng ta đặt vào đây, được chưa? Nó có tách chính, tách phụ, tách trên, tách dưới của các bạn. Ok. Thì lúc này sau khi đã tạo ra xong một cụm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ cập bến của chúng ta có cần to nữa không? Ok, hay là thu nhỏ lại như này nữa và chúng ta sẽ xuống dưới nữa. Hay là Ctrl T thu nhỏ này tí nữa được không ạ? Đấy, thì có nghĩa là có những trường hợp mà các bạn có thể chọn. Và cái chữ này của các bạn có thể là để nghiêng hay là để nghiêng đậm. Hay là để giá trị là thẳng. Các bạn hiểu cái ý tôi chưa? Alo? Alo, alo. Vâng ạ. Hiểu rồi. Rồi, vậy thì trong quá trình khi nghiêng như này thì đôi lúc trong trường hợp các bạn có thấy là độ nghiêng so với cái chữ tai nghe dưới nó có đồng bộ không ạ? Alo? Alo, alo. Không ạ. Ok. Vậy thì đôi lúc trong trường hợp có những cái phông chữ chúng ta có thể làm được, nhưng có những phông chữ thì chúng ta không thể chơi cái trò đấy được. Thì bằng cách nào? Chúng ta ấn vào Ctrl T. Trong phần Ctrl T nó có phím Ctrl trên bàn phím và giữ kéo sang phải sang trái cho các bạn.
Các bạn nhìn thấy chữ P làm sao nó thẳng so với chữ N là ok rồi. Các bạn có nhìn thấy chữ của tôi chưa? Alo? Có ạ. Dạ rồi ạ. Vậy thì lúc này nó khá ok rồi, tôi ấn enter. Lúc này thì cái chữ của tôi được rồi. Tôi tích vào đây một cái, tôi giữ phím Alt, tôi kéo sang một tí nữa cho nó sát lại, làm sao cho nó bằng với chữ B rồi. Sang bên này rất đều rồi. Nhìn chưa? Sát lại một tí nữa, và cái này tôi cho là giữ phím Alt, tôi kéo này sát một tí nữa. Chữ này tôi cho nuôi vào một tí nữa. Và việc còn lại của các bạn bây giờ chính là giá trị chọn màu. Chọn màu nhá. Nào, bây giờ thì chúng ta chọn màu thôi. Ở bước số 1 là các bạn đã có một cái chữ như này rồi. Cái chữ dưới của các bạn thì tôi sẽ chọn vào phông chữ là ưu đãi này. T. Các bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính là nét nghiêng. Được chưa? Rồi, đặt vào đây rồi. Có nhiều người thích là tạo ra một cái cách theo kiểu hơi hiện đại. Ok, chúng ta sẽ giãn từ bên tay trái. Chúng ta sẽ ấn vào T và thực hiện thao tác. Nhìn thấy cái bảng điều khiển của chữ ạ. Đây là khoảng cách giữa giãn giữa các dòng đây ạ. Chúng ta sẽ tăng lên thì nó sẽ giãn là 200 như này, nó giãn là như này. Mọi người có nhìn thấy cái chữ này chưa? Thì lúc này các bạn sẽ tích vào T và quét qua này, Ctrl A này, giữ phím Alt trên bàn phím, ấn nút sang phải là tự khắc nó giãn ra. Cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Có ạ. Đấy, có nhiều người là thích làm theo kiểu như thế này. Đó, sau đó lại T vào đây, lại Ctrl A, lại giãn ra như thế này để cho nó giãn ra, miễn sao để nó bằng cái chiều ngang của chúng ta để cảm giác như thế này. Và thậm chí cái phông chữ dưới này của chúng ta cực kỳ bé. Sau đó thì tôi sẽ để nó giãn ra, được không ạ? Ctrl A, giữ phím Alt, đẩy sang đây để cho nó giãn ra. Đấy, có nhiều người là thích làm theo kiểu như này. Và các bạn muốn rằng là cái chữ T của chúng ta là giãn không phải từ giữa nữa mà từ trái qua phải thì bạn tích vào đây, thì như này là các bạn sẽ dễ điều khiển hơn. Ví dụ tôi đặt vào bên tay trái như này, tôi tích vào chữ T, tích vào đây, Ctrl A, giữ phím Alt trên bàn phím và nút sang phải thì tự khắc nó giãn như này. Hiểu cái này chưa nhỉ các bạn ơi? Đấy, thế nếu muốn co nó vào thì vẫn lại giữ phím, lại giữ phím Alt, lại đẩy nút sang trái, lại giãn vào. Dạ vâng. Đó, thấy chưa? Sang phải là giãn ra. Đấy, thì có nhiều người người ta để như cái này cũng là một cái bố cục cho chữ. Và sau khi để xong thì các bạn sẽ có này. Được chưa? Nhưng mà thực ra là đấy là giá trị tiêu chí như vậy, nhưng mà chúng ta thường là tôi sẽ để về không như này thì trở về định dạng màn hình ban đầu và các bạn sẽ có được tiêu chí như này. Hiểu cái này chưa? Alo? Và thường cái chữ trên và chữ dưới thì tôi thường để bằng nhau, nên tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo giãn ra đúng bằng chữ trên. Đây ạ. Lúc này cái màu này của chúng ta sẽ có một cái biểu tượng như sau là tôi sẽ pha giữa vàng và cam đậm này bằng cách tôi ấn vào T và tôi chọn cho nó một cái màu. Ví dụ các bạn có thể chọn một cái màu cam. Được chưa? Cái màu cam này của các bạn thì các bạn có thể có rất nhiều cách lựa chọn. Ví dụ các bạn chọn màu vàng hay là chọn màu như thế này. Được không ạ? Nhá, các bạn có thể chọn màu vàng cho tôi. Được chưa? Và cộng thêm giá trị là xanh, đỏ lúc này tôi đang là 31 thì các bạn có thể tặng cho tôi giá trị là 50 chẳng hạn như này thì nó đậm hơn 1 độ này. Được chưa? Rồi, sau khi đã chọn xong thì ba cái chữ là cập bến này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là ghi. Đấy, màu cam đi với màu ghi rất là hợp luôn. Nhá, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Ok. Và tiếp theo cái chữ dưới thì tôi cũng để màu ghi cho các bạn, chuột phải chọn vào biểu tượng là T và tôi chọn vào màu ghi luôn cho các bạn, chọn đúng cái màu này luôn. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Đấy, đặt an toàn này như thế này. Được không ạ? Alo. Thầy thế cứ nếu mà chọn màu cho chữ thì mình bấm vào T xong mình bấm lên cái biểu tượng ở trên thanh đúng rồi. tính đúng không ạ? Ví dụ như T mình nhấn vào đây mình chọn màu. Còn cách thứ hai này mình chọn thẳng trực tiếp. Ví dụ tôi muốn đổ cái màu tai nghe này đúng không? Nhìn chưa? Mà tôi muốn chọn đúng cái màu là màu vàng thế này. Ví dụ tôi chọn màu xanh lá cây nhé cho các bạn khác biệt này. Tôi muốn đổ màu cho nó thì tôi ấn vào nút Alt và nút Delete thì cũng đổ màu được. Thấy tôi đổ màu như đối tượng thôi, đúng chưa? Rồi. Sau khi đã chọn xong cái biểu tượng này chúng ta có hai thứ lựa chọn. Thầy ơi. Nếu mà mình muốn lấy màu trong hình đó luôn á. Thì đây nhá, chuột phải từ đây này, T này. Được chưa? Thì việc đầu tiên em muốn chọn màu thì em vẫn phải chọn vào qua đây, em chỉ màu vào đây, được chưa? Chọn màu xong thì em mới đổ màu chứ, đúng không ạ? Em nhìn thấy chưa? Còn cách khác nhé, nếu mà em không chọn T nữa mà em chọn vào Y ngắn và em chỉ vào đây. Lấy màu xanh như này. Được chưa? Thì em đổ màu bằng lệnh Alt Delete. Ok, hiểu cái này không ạ?
Rồi. Vâng, Ok. hiểu rồi ạ. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong này thì các bạn có nhiều cái cách giải pháp cho cái chữ số của chúng ta có thể bằng cách như sau. Tôi chọn vào chữ tai nghe. Tôi giữ phím Alt, tôi kéo sang lên một tí nữa và cái chữ này tôi sẽ để là màu này tôi sẽ để là màu cam. Nhưng đầu tiên tôi sẽ để một cái màu trắng cho bạn T nhé. Tôi sẽ để một cái màu trắng tinh cho các bạn nhìn này. Sau khi màu trắng tinh này thì tôi sẽ dịch chuyển sang bên tay phải, đặt lệch như này. Tôi cho xuống dưới cái chữ tai nghe màu cam. Nó lệch rồi nhá. Được chưa? Ctrl ngọc vuông bên tay trái. Sau đó tôi lại giữ phím Alt, tôi lại copy ra một chữ nữa. Nhìn thấy chữ này tôi copy chưa? Ra chữ này. Và chữ này thì tôi sẽ ấn vào T. Tôi kéo cho các bạn xem bằng cách là tôi có thể chọn một cái màu cam như bình thường. Lúc này cái chữ này của tôi đang trên cái lớp màu trắng thì tôi cho xuống dưới màu trắng nhá. Nhìn này các bạn, cái cầm này kéo vào đây này. Đây là phong thái của một số cái chữ người ta đang có thể làm như thế này. Nhìn thấy như này chưa? Rồi chuột phải chọn vào chữ màu trắng. Chuột phải chọn vào chữ màu trắng đây, dịch chuyển sang trái này. Dịch chuyển lên trên này, trái này. Và chúng ta sẽ kéo chuột phải chọn vào cái tai nghe dưới này. Đây, chuột phải chọn tai nghe dưới như này, dịch chuyển sang trái. Ok, mọi người nhìn thấy cái chữ này chưa? Alo. Vâng ạ. Đây cũng là một cái cách nhá, nó sẽ có 3 lớp. Lớp thứ nhất là màu cam. Lớp thứ hai là lớp màu trắng, giống hệt như chữ trên như ở dưới. Lệch đi. Và lớp thứ ba cũng là lớp màu cam luôn, nhưng ở dưới lớp màu trắng. Nhưng đặt lệch đi như thế này thì nó sẽ ra được điều đấy. Thế là xong. Còn nếu không, bình thường chúng ta xóa đi. Không dùng cái chữ tai nghe này nữa. Đấy, chúng ta sẽ đi rất là chậm và chúng ta sẽ đi rất là bình thường. Rồi, tiếp theo. Trong quá trình khi mà các bạn làm như này đến đây rồi, các bạn cũng có những nền tảng khi mà các bạn làm thiết kế, chuột phải chọn vào số 1, chuột phải chọn vào số 2, chuột phải chọn số 3. Chúng ta có 3 cái đối tượng này. Chúng ta được quyền chọn một cái phương pháp làm chữ theo kiểu nghiêng. Ctrl T. Giữ Ctrl và cầm đối tượng góc này kéo lên đây cho tôi. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chứ nhỉ? Có ạ, nhưng mà Rồi. thầy ơi, chỉ cần một cầm điểm giữa kéo lên là Đúng cả rồi, hai chính xác bên. là nó sẽ kéo toàn bộ cái này chứ không phải kéo một cái thì uống. Ví dụ bây giờ em kéo một cái cập bến xong em lại cầm cái tay nghe lại Ctrl T thì thực sự nó không đều. Hiểu cái đấy chưa? Em nghĩ là kéo góc ấy, kéo từng góc. Không, nhưng mà ở không, bên, kéo góc làm sao số được? về- Kéo góc làm sao được? À. Kéo góc thì nó sẽ không xô lệch với cái hình đấy được nhá em nhá. Em hiểu cái này chưa? Vậy thì sau khi làm xong thì em đã có được cái biểu tượng tại chữ, em có thể là như thế này, trông nó cũng tốc độ hơn, nó có sẽ đi như này là được chưa? Rồi tiếp theo chúng ta cũng phải thêm một số cái tín hiệu. Có những cái tín hiệu của chúng ta nó sẽ như thế này để cho nó hiện đại. Các bạn sẽ cầm cái đối tượng vẽ thêm một cái vạch, lập ra một layer mới, đổ một cái màu tên là màu xanh Andente. Từ cái này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị 30%, giữ phím Alt kéo vào đây. Giữ phím Alt kéo vào đây, chúng ta có cái vạch như này. Mọi người nhìn thấy cái vạch này chưa? Đây, trang trí nhá. Rồi tiếp theo này. Cái biểu tượng này các bạn có thể dùng cái hình tròn, các bạn đặt vào đây cho tôi 1 điểm. Lập nó lên một layer mới, đổ một cái màu xanh. Sau khi đã có màu xanh xong thì bạn sẽ dùng phím V cho tôi kéo sang đây. Chúng ta có cái thứ hai, có cái thứ ba, rồi có cái thứ tư. Đấy, ví dụ như này. Đó. Thì đây là một số cái phong cách mà người ta thêm những cái biểu tượng, những cái nền trông nó nghịch hơn một tí. Ok, chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo vào đây. Giữ phím Alt, chúng ta copy vào đây. Giữ phím Alt, chúng ta copy vào đây. Được chưa? Và sau khi đã chọn xong thì tôi sẽ làm sao? Chọn tất cả các đối tượng này. Vậy trong trường hợp này cái nền background màu trắng này của tôi thì nó đang khóa rồi thì chúng ta sẽ chọn nhá. Nhìn này. Cái background khóa rồi. Vậy tôi có thể chọn vào Auto Select và tôi quét qua như này thì có thể chọn được tất cả ông này à? Thấy nhàn chưa? Và sau khi đã chọn xong thì các bạn nhớ cho tôi một điều. Các bạn có hiểu là này không nhỉ? Alo? Rồi. Nào sau khóa cái layer, khóa cái background. Đúng rồi, khóa cái background rồi thì chúng ta mới được quyền quét qua như vậy. Còn nếu mà không khóa cái background mà quét qua như vậy thì nó chọn cả background luôn, được không ạ? Và cái đối tượng được chọn rồi nhé thì nó là trở thành đối tượng rồi thì bạn có thể làm sao? Nó không thay đổi nhiều nên là bạn có thể ấn vào Ctrl E cho tôi. Ctrl E là ép nó lại thành 1. Và nó là thành 1 thì nó sẽ rất là nhẹ. Nên là lúc này chúng ta chọn vào số 5 chẳng hạn như này thì chúng ta có cái biểu tượng chấm chấm nha. Mọi người hiểu cái này chưa đã?
Cái này là Ctrl E hả? Ctrl E là ép tất cả các layer thành một. Bởi vì đối tượng đấy không có thay đổi. Hiểu không ạ? Alo? Rồi. Rồi. Hiểu nhỉ. Tiếp theo, lúc này chúng ta sẽ có một cái giải pháp tiếp theo nữa cho các bạn, đó là chuột phải chọn vào đối tượng, có thể dịch chuyển đối tượng sang trái được không? Dịch chuyển sang trái thì đẹp hơn, nhưng mà mỗi tội là cái ảnh nó chỉ đến thế thôi. Bây giờ chúng ta sẽ có một cái giải pháp nữa là tạo viền cho đối tượng. Các bạn ghi đi cách tạo viền cho vùng tròn nha. Tại vì là đôi lúc khi thiết kế thì người ta phải tạo viền, mà tạo viền bằng cách nào thì người ta đây, các bạn nhìn này, tôi sẽ chuột phải chọn vào cái đối tượng của cái phần phía dưới này, được chưa? Bước số 1, để muốn có viền thì phải có vùng tròn nha. Bước số 1, muốn có viền thì phải có vùng tròn. Mà có vùng tròn thì vào bằng cách nào? Cái chuột phải chọn vào biểu tượng. Nhìn đây chỗ này chưa của tôi chưa? Chuột phải này, nhìn đây chọn đúng này chưa? Chuột phải chọn vào đúng biểu tượng này. Để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng là hình tròn đúng như thế này, thì người ta dùng cái phương pháp là giữ chặt phím Ctrl trên bàn phím và tích vào cái ảnh thu nhỏ trên layer là ảnh thu nhỏ chỗ layer 5 này, nhìn thấy chưa? Thu nhỏ ảnh này thì nó quay trở lại vùng chọn rồi. Mọi người nhìn thấy quay trở lại vùng chọn chưa ạ? Có ạ. Rồi, sau khi đã quay trở lại vùng chọn rồi thì mọi người phải lập ra một layer mới, bởi vì cứ có vùng chọn sẽ có một layer mới. Bởi vì mục đích của tôi là tôi sẽ tạo viền cái này mà, được không ạ? Thì lúc này sau khi đã có layer mới xong thì tôi sẽ dùng cái công cụ như sau, là dùng cái công cụ vùng chọn, là trở về công cụ M. Chuột phải chọn vào biểu tượng này. Ở đây nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn là stroke, nhìn thấy chưa? Có nghĩa là trở về vùng chọn. Nhớ là tôi đang ở vùng chọn, phải công cụ vùng chọn rồi mới chuột phải thì mới có biểu tượng stroke này. Bạn tích vào đây cho tôi một cái thì ngay tức tôi có một giá trị là, ví dụ các bạn có thể chọn là trắng, các bạn có thể chọn là xanh, các bạn có thể là gần xanh trắng như thế này. Đây là giá trị của các bạn. Và bạn có thể chọn là 3, bởi vì nếu sai thì mình làm lại, được không ạ? Ok. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái viền của tôi có cái màu xanh. Các bạn có nhìn thấy cái viền của tôi chưa? Nhìn thấy chưa? Có rồi ạ. Ok. Rồi, tiếp theo. Có nhìn này chưa? Đấy, thế là chúng ta có viền nhá. Rồi mọi người Lần hiểu. này em phải làm đến mấy lần em mới nhớ. Rồi, bắt đầu lại làm lại này. Vậy có những trường hợp về tôi sẽ tạo viền bằng cách này, được không ạ? Tôi không quay trở lại vùng chọn nữa, bởi vì vừa rồi tôi vừa nhắc lại cho các bạn là cách quay trở lại vùng chọn thôi. Còn bây giờ thì tôi sẽ làm chính cho các bạn dùng công cụ M. Tôi vẽ một cái vùng tròn. Sau đó cái vùng chọn nó lại không chính xác ở giữa, thế mới khó chịu. Thế nên giữ chuột cho tôi nhá, giữ chuột, giữ shift cho tôi. Dùng phím cách đẩy lên trên như thế này. Đó. Và nhìn làm sao cái mắt của mình nó đúng ở giữa thì buông tay. Được chưa? Rồi, có vùng chọn rồi thì phải có layer mới. Có layer mới rồi thì phải trở về công cụ M. Có công cụ M rồi thì bắt đầu mới chuột phải chọn vào phần stroke. Lúc này các bạn gõ vào đây cho tôi là số 2 và ấn Enter. Thì lúc này tôi có một cái viền. Cả nhà nhìn thấy cái viền của tôi chưa ạ? Alo? Và cái viền này nó rất hay ở chỗ là bạn được quyền dùng công cụ M và bạn quét qua vị trí nào thì nó cắt ở vị trí đấy. Ví dụ tôi muốn xóa cái bên này, tôi muốn đặt ở đây, tôi muốn xóa phần bên này, tôi đặt chỗ này. Mọi người có nhìn thấy tôi xóa tôi chọn cái vùng chọn chỗ này nhá, và tôi ấn nút Delete thì có phải nó xóa cái này không? Alo? Cả nhà nhìn thấy tôi xóa chưa? Rồi, Ctrl D. Đây là hình thức trang trí nên là chúng ta sẽ phải trang trí làm sao cho nó đẹp. Chúng ta sẽ dùng công cụ M và chúng ta chọn vào đây và chúng ta vẽ nha. Mọi người nhìn cái này chưa? Rồi, sau khi đã chọn xong này xong thì tôi sẽ chọn đúng cái layer đó. Thì có nhiều người bảo là thầy ơi tại sao không đập lên layer mới? Bởi vì cái này tôi vẽ chính xác rồi. Tôi đặt đúng chỗ rồi. Và sau này tôi không muốn là phải dùng lệnh Ctrl E này, phải chọn ép lại thành một. Tôi đổ luôn màu luôn trên layer này bằng lệnh Alt Delete. Kết được cái chấm ở phía trên. Thế là giữ phím Alt tôi kéo xuống phía dưới. Tôi quét qua vùng tròn. Đặt đúng chính xác rồi, đổ màu luôn. Bởi vì chắc chắn cái này là chỉ có một thôi. Được chưa? Rồi, các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng trang trí của tôi chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Rồi, cũng tương tự như vậy, dùng công cụ M, bạn này vẽ ra một vùng chọn như này, lại giữ phím Alt, lại đẩy lên trên và xuống dưới. Nhớ là phải giữ Shift cho tôi nhá. Vùng chọn này. Đấy, luyện tập cái này rất là kỹ này. Rồi buông tay. Lại có vùng chọn rồi thì lại lập ra một layer mới. Có layer mới rồi thì lại dùng công cụ M.
Có công cụ M rồi thì bắt đầu mới chuột phải chọn vào biểu tượng chốc. Tôi có một cái viền số 2 cũng là cái màu xanh đó. Đổ màu bằng. Đó, các bạn nhìn thấy cái tôi đổ màu chưa? Thì cái này tôi sẽ dùng phương pháp như sau là dùng công cụ M, tôi sẽ quét qua phần ngược lại. Ví dụ tôi muốn xác định từ đây đến đây. Ok, các bạn nhìn này của tôi chưa? Và lúc này tôi ấn nút Delete. Sau ấn nút Delete xong thì tôi sẽ phóng to như này và bắt đầu tôi lại nẻ tiếp cho các bạn. Dùng công cụ M hình tròn. Vẽ qua một cái hình tròn nhỏ thôi. Những cái này thì vẽ nhỏ thôi nhé. Đừng vẽ to quá nó bị thô nhá. Rồi, sau khi có xong thì đổ màu trực tiếp luôn bằng lệnh Alt Delete một thẳng Ctrl D. Rất lạnh rồi. Tiếp theo tôi lại vẽ vùng chọn bên này, tôi kéo vào đây, tôi sẽ cầm biểu tượng này ở phía đây. Tôi lại lập ra một layer mới hay là đổ màu thì đổ màu luôn nhá. Rồi, Ctrl D. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái chi tiết của chúng ta nó có sự trang trí, được chưa? Rồi, cái biểu tượng này của các bạn, bạn có thể nhân bản chuột phải chọn ở cái chỗ số 16 này, các bạn nhìn chưa? Cầm đây, kéo đây cho tôi. Giữ phím Alt kéo sang đây. Được chưa? Và chúng ta có thể thu nhỏ lại, kéo như này và chọn cho tôi một số tên là 3 để opacity khác nhau. Đấy, tạo ra những cái biểu tượng chấm. Rồi cái biểu tượng này của các bạn chọn vào vị trí số 1. Đây ạ. Cái background của các bạn. Chuột phải chọn vào đây. Chuột phải giữ shift chọn vào đây. Giữ shift chuột phải chọn vào cái này là chọn 3 cái rồi. Tôi ép thành một thôi, Ctrl E. Và sau khi đã Ctrl E xong thì tôi ấn vào đây và tôi lại ấn vào Ctrl T và tôi xoay dọc cái biểu tượng này lên, tôi đặt vào đây. Nó có trái phải trên dưới và các bạn có thể chọn vào số 30% hoặc là 50% tùy theo tính chất của các bạn. Rồi, tiếp theo sau khi làm xong tôi quay trở lại cái thuộc tính này. Thì trong trường hợp này bạn đã có rồi thì bạn có thể dùng phương pháp là cầm cái đối tượng này, giữ phím Alt copy sang đây và đảo ngược lại bằng lệnh là Ctrl T. Chuột phải chọn vào Horizon là cách lật đối tượng theo trục làm dọc. Đấy, và dọc chúng ta sẽ đẩy qua đây. Và trong quy trình khi đẩy qua đây thì tôi được quyền tôi xoay như này và tôi đặt như này, đúng không ạ? Đấy, xoay đặt làm sao hay là đặt như thế này tùy theo tính chất của các bạn. Đó, đặt làm sao cho nó hợp lý thì bạn giữ lại, còn nếu không hợp lý thì bạn có thể tự chỉnh theo con mắt của các bạn nhá. Enter. Lúc này chúng ta đã có một cái nền tảng như sau là có chính phủ, có trang trí rồi. Đó, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Rồi các bạn có thể là tìm một số cái nền công nghệ để làm sao cho nó bắt mắt, cũng là một trong những cái cách đó. Và cái nền của chúng ta có thể là nền đậm, được không ạ? Ctrl O. Trong cái phần nền Ctrl O này thì các bạn hãy chọn cho tôi đến cái phần background. Chúng ta sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh. Chúng ta sẽ có một cái nền nữa, đó là chúng ta sẽ có một cái background. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là texture. Và trong cái phần texture này thì các bạn đã có một cái nền mà tôi đã gửi trong cái bài tập trong Photoshop của chúng ta có rồi. Cái màu đen của chúng ta đó là cái này. Đó, sau khi đã có cái này xong thì các bạn ấn vào Ctrl A giúp tôi, Ctrl C là copy và sang file thiết kế. Lúc này tôi thay đổi background bằng cách tôi chuột phải thẳng trực tiếp được background màu trắng và tôi ấn vào Ctrl V. Nhìn màu trắng chưa? Ctrl V thì lúc này nó sẽ là đen xì. Các bạn có nhìn thấy cái màu đen chưa? Alo? Và cái màu đen của chúng ta cũng ổn mà, đúng không ạ? Bởi vì sao? Cái màu đen nó sẽ đẩy được tông cái phần phía trên của các bạn lên một độ mới. Và lúc này thì các bạn sẽ thu nhỏ vào đây và tôi ấn vào Ctrl T, tôi thu nhỏ lại. Có nhiều bạn là đặt như này. Rồi đặt như này thì sao? Cái nền của chúng ta được quyền chúng ta lựa chọn nhé, các bạn nhớ nhé. Nhìn này, phóng to thu nhỏ này. Hay là xoay góc độ bên trái bên phải này, nhìn chưa? Hãy nhớ cho tôi một điều rằng là khi chọn vào cái hình thì chúng ta phải chọn. Rồi chuột phải chọn vào vertical là nộn xuống dưới này và đẩy sang trái như này có được không? Tôi chưa dứt lệnh nên là không sợ nó bị hình nó bị làm sao nhá. Chúng ta chọn vào như này được không ạ? Đấy, các bạn có nhìn thấy cái điều tôi muốn nói chưa? Alo? Alo, alo. Rồi. Rồi, tiếp theo này, các bạn nhìn này. Vậy thì trong trường này tôi ấn vào Ctrl Z lại thì cái biểu tượng nền của tôi đến đây được chưa? Nếu thấy được rồi thì bạn dừng lại. Còn nếu chưa thấy được thì bạn ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại như này. Và lại dịch chuyển cái này xuống dưới cho tôi để tôi lấy được cái biểu tượng như này. Nhìn chưa?
Đó, tôi chỉ lấy phần ít thôi, một cái phần rất là nhỏ nhắn xinh xắn thôi. Đó, và chúng ta sẽ đẩy sang phải sang trái một tí. Rồi, enter. Rồi, cái bài hôm trước thì tôi vừa dạy cho bạn một cái chiêu thức, đó là cách thay đổi màu của đối tượng thì bằng cách nào. Các bạn còn nhớ cái này không nhỉ? Alo? Còn nhớ thay đổi màu không ạ? Có thầy ơi. Thì bước số 1 là chúng ta phải lập ra một layer mới. Đúng không ạ? Trên cái layer background màu đen. Bước 2 là phải chọn cho tôi một cái màu. Và cái màu này thì tôi sẽ để màu hơi xanh dương một tí như này này. Các bạn nhìn thấy màu này của tôi chưa? Đồ màu bằng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy đồ màu phía trên. Và sau khi đổ màu phía trên xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính là tôi sổ cái này xuống và tôi chọn vào biểu tượng là color. Các bạn có nhìn thấy color của tôi không ạ? Alo? Ok. Thế là chúng ta đã có được cái nền tảng này rồi. Tiếp theo phần thứ hai nữa là gì? Cái background này của chúng ta nó khá là đậm. Thì bây giờ chúng ta làm cái nào? Chúng ta lại ấn vào Ctrl G của lớp này lên một độ nữa. Có hai lớp màu. Màu số 1 thì tôi chọn vào color, nhưng màu số 2 phía trên tôi chọn vào multi là làm đậm màu. Và trong phần này khá đậm nên tôi sẽ phải giảm opacity hoặc là fill kéo xuống. Kéo xuống. Đấy, chừng nào nó khá là trầm rồi thì tôi sẽ giữ lại chứ không để nó tắt hình chính được. Nhìn bằng mắt để nhìn được. Được chưa? Rồi, tiếp theo. Sau khi đã đến đây rồi thì chúng ta sẽ phóng to. Rồi, bây giờ tiếp theo tôi sẽ chọn cái biểu tượng này trắng này, phát quang này hơi lớn. Tôi sẽ chọn cho nó giá trị là số 5 thôi. Tiếp theo tôi chuột phải, tôi chọn vào đây, tôi sẽ chọn số 5 thôi. Các bạn có nhìn thấy cái opacity tôi giảm độ chưa? Alo? Alo? Rồi, tiếp theo nhá. Nhìn này. Lúc này tôi dạy cho bạn một chiêu thức là làm mềm vùng chọn để chúng ta có thể làm cái sản phẩm chúng ta đẹp hơn. Thì trước khi làm mềm vùng chọn thì tôi tắt bỏ cái này ngoài đi. Để nguyên cái này vào làm cho các bạn nhìn này. Ví dụ nhá, nếu tôi lập ra một layer mới, tôi vẽ một cái vùng chọn mới. Và có layer mới rồi, có vùng chọn mới rồi, tôi sẽ chọn một cái màu tên là vàng. Và tôi đổi màu bằng lệnh là Alt Delete. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi đã tạo ra một miếng màu vàng và một nền màu đen chưa? Alo? Rồi. Vậy bây giờ tôi sẽ chọn cho các bạn một chiêu thức như sau. Tôi sẽ dùng công cụ M và tôi quét qua phần phía trên như thế này. Nếu tôi ấn nút Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy làm sao? Nó bị mất đúng không ạ? Alo? Rồi. Nhưng bây giờ trước khi xóa, tôi sẽ làm một cái thao tác là độ feather là độ làm mềm, là xóa để mềm nó vào nền. Để nó truyền lên vào nền. Thì bằng cách nào? Thì chúng ta sẽ dùng cái lệnh như sau là dùng Shift F6. Các bạn nhìn thấy Shift F6 là độ feather chưa? Vẫn vẽ ra vùng chọn, nhưng sau khi vẽ ra vùng chọn thì bạn sẽ dùng Shift F6. Và tất nhiên nó sẽ xuất hiện cái thông số cho các bạn là bạn sẽ chọn là 20 hay là 30 hay là 40 để tùy thuộc vào tính chất vùng chọn của các bạn. Ví dụ tôi chọn là 30% và tôi ấn Enter như này. Thì lúc này tôi thử ấn nút Delete cho các bạn nhé. Thì các bạn có thấy mềm không ạ? Nó có độ chuyển êm, cái đoạn đầu kia nó êm vào nền chưa? Nó không bị gắt nữa không ạ? Alo? Ok, Ctrl Z này. Thầy ơi, nhưng độ làm mềm này em vẫn chưa thấy nó ưng lắm. Thì chúng ta lại chọn vào Select, chúng ta lại chọn Modify và chúng ta chọn vào Feather. Và lúc này chúng ta sẽ chọn là 80%. Được chưa? Thì lúc này các bạn ấn nút Delete cho tôi thì các bạn có thấy nó chuyển êm hơn nữa chưa ạ? Alo? Rồi. Ctrl D, một cái đầu tiên. Tôi lập ra một cái thứ hai, đây thứ hai tôi vẽ một cái vùng chọn hình tròn. Tôi lại đổ màu. Sau khi đổ màu xong thì các bạn có nhìn thấy cái vùng chọn của tôi không ạ? Alo? Có thầy ơi. Bây giờ tôi sẽ dùng một cái phương pháp này cho các bạn nhìn nhé. Tôi sẽ làm nhỏ cái vùng chọn bằng cách nào? Trở về vùng chọn, chuột phải, chọn vào Transform Selection. Chúng ta giữ phím Alt và chúng ta lại thu nhỏ vào trong. Enter. Các bạn có thấy là tôi nhỏ vùng chọn chưa?
Alo. Dạ rồi ạ. Rồi, bây giờ tôi ấn nút delete thì các bạn có thấy nó bị gắt không? Nó bị sắc nét không? Alo. Cứng này, cứng. Cứng. Bây giờ tôi cũng tương tự như vậy. Trước khi xóa tôi lại chọn vào Select. Tôi chọn vào Modify và tôi chọn vào Shift F6. Lúc này tôi chọn là 30 hoặc 40%. Thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi đã thiết lập cái độ làm mềm nó không ạ? Alo? Vâng. Bây giờ tôi xóa bằng delete như này thì các bạn có thấy là tự nhiên bên trong nó êm vào nền chưa? Nhìn êm bên trong chưa? Rồi, Ctrl Z lại. Chưa êm lắm. Select, chọn vào Modify và chúng ta chọn vào Shift F6. Tôi đặt lên là 80%. Có nghĩa là càng lớn thì độ làm mềm càng lớn. Ấn vào đây. Ấn vào đây. Các bạn có nhìn thấy hình tròn tôi sẽ làm sao thủng vào phần phía giữa và chuyển êm ra bên ngoài không ạ? Vâng. Ok, hiểu cái này chưa? Đấy, cái này là được bong bóng đúng không? Là bong bóng đấy, để tí lại trang trí cho cái phần hình chính của mình để nâng cấp phiên bản của mình lên mà, được chưa? Rồi, bây giờ thì cho một cái chiêu thức nữa nhé. Các bạn nhìn này, Ctrl D. Tôi vẽ một cái vùng tròn. Đây, vẽ vùng tròn đây ạ. Đấy nhá. Tôi lập ra một layer mới. Sau khi layer mới xong thì tôi lại đổ một cái màu khác cho các bạn. Ví dụ tôi đổ một cái màu xanh. And delete. Các bạn có nhìn thấy cái màu xanh này của tôi chưa? Alo? Rồi, bây giờ để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng thì tôi giữ phím Ctrl và tôi tích thẳng vào đây thì có phải quay trở lại vùng chọn của nó không ạ? Alo? Vâng. Rồi, sau khi đã chọn xong này thì tôi sẽ chuột phải, chuột phải chọn vào vùng chọn là Transform Selection thì có phải thu nhỏ lại như này không ạ? Vâng. Thì lúc này sau khi đã xong rồi thì tôi làm mềm vùng chọn bằng công cụ là Select, chọn vào Modify rồi chọn vào Shift F6. Đúng không? Tôi chọn cho nó một giá trị như sau là 80. Và tôi lại xóa đi thì có giống cái màu vàng phía trên không các bạn? Giống màu vàng phía trên chưa? Rồi ạ. Rồi. Vậy sau khi đã có cái này xong tôi lại dùng công cụ M ở giữa. Tôi quét qua ở giữa như này được không ạ? Nếu trong trường hợp này tôi xóa như này, các bạn có thấy nó bị mất rất là gọi là cứng không ạ? Vâng. Bây giờ tôi lại làm mềm vùng chọn là Shift F6. Tôi lại đặt là 80% và tôi xóa như này thì có phải phần giữa biến mất không? Và nó chỉ có 2 phần đầu không các bạn? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ vâng ạ. Đó, rồi. Vậy thì sau khi đã tiêu chí này, rồi. Tiếp theo một lần nữa này tôi sẽ vẽ một cái nét như này được không ạ? Tôi lại lập ra một layer mới. Tôi lại đổ một cái màu xanh được không ạ? And delete. Đây là cái màu xanh của tôi đây. Lúc này tôi dùng công cụ M, tôi quét qua bên trái. Nhìn chưa? Và tôi lại dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Tôi chọn là 80. Nếu tôi xóa bên này, delete, các bạn có nhìn thấy nó chuyển lên bên này chưa? Alo? Rồi cũng tương tự như vậy, tôi lại quét qua bên tay phải, tôi lại dùng công cụ Shift F6 lần thứ hai. Tôi cũng chọn 80 và tôi xóa như này. Thì các bạn có thấy là cả hai bên nó đều êm vào nền không các bạn? Đây. Dạ có. Được chưa? Hiểu cái này chưa? Hiểu rồi, vậy thì tất cả những cái tiêu chí này được áp dụng cho ảnh, cho chữ khi được biến dạng thành đối tượng bình thường rồi và cho cả cái hình của chúng ta. Vậy thì lúc này chúng ta mới quay trở lại với cái này. Được chưa? Nào bây giờ thì tôi sẽ cho các bạn một chiêu thức như sau này, tôi sẽ phóng to cái này và bắt đầu tôi sẽ chơi trò nhấn nhé. Nhìn này. Chuột phải vào biểu tượng, có phải đây là số 6 chui vào cái khung không? Alo? Vâng. Bây giờ tôi muốn quay trở lại vùng chọn của cái hình tròn khung ở phía dưới thì tôi giữ phím Ctrl là chính là layer 5 copy này. Giữ Ctrl tích vào đây thì có quay trở lại vùng chọn không? Alo? Rồi, sau khi đã có cái này xong tôi lập ra một layer mới trên cùng. Và tiếp theo tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn tên là màu trắng bằng lệnh là Ctrl đen. Có nhìn thấy cái màu này nó trên cái hình dưới chưa? Nhìn này chưa? Có đúng không? Cả nhà mình hiểu đoạn này chưa đã? Alo? Hiểu rồi ạ. Rồi, bây giờ tôi quay trở lại vùng chọn này bằng cách nào? Giữ phím Ctrl và tích thẳng vào gì?
Layer đó thì quay trở lại vùng chọn đúng không? Bước số 1 tôi sẽ làm nhỏ cái vùng chọn đi bằng cách là chuột phải chọn vào Transform Selection. Nhưng muốn mà chuột phải có được cái Transform Selection đó thì bạn phải trở về công cụ M. Nhìn thấy chưa? Còn không V nhá, chuột phải là không có đâu nhá, nhìn này, không có đâu nhá. Hiểu cái này chưa? Alo. Hiểu rồi ạ. Chuột phải chọn vào Transform Selection. Các bạn sẽ nhìn thấy vùng chọn của tôi và tôi thu nhỏ bằng phím Alt là đồng tâm, bạn kéo vào đây. Thấy nhỏ chưa? Alo. Rồi. Sau khi nhỏ rồi thì tôi bắt đầu thực hiện một thao tác là tôi làm mềm vùng chọn bằng cách là chọn vào Select, tôi chọn vào Modify và tôi chọn vào Shift F6. Trong trường hợp này tôi để 80. 80 trong trường hợp này nó quá là gì? Có nghĩa là cái vùng chọn của chúng ta đang bé mà độ làm mềm chúng ta lớn, bởi vì đây là cái ảnh bé của chúng ta, nó không giống như bên kia. Nên buộc này các bạn không thể để chọn là 80 được mà bạn sẽ phải chọn giá trị là Select. Bạn chọn vào Modify và bạn chọn vào Shift F6 cho tôi. Cái này các bạn sẽ chọn vào cho tôi là 20%. Thấy nó nhỏ lại chưa? Alo? Và bây giờ các bạn có đồng ý với tôi nếu tôi ấn nút xóa thì có phải là cái bên ngoài nó giữ nguyên của bên trong nõi nó sẽ bị làm sao? Xóa mất. Nhưng xóa theo chuyển êm vào nền thì có phải nhìn thấy cái đối tượng là cái tai nghe không? Alo? Vâng. Thử xóa nhá. Vâng. Delete này. Được chưa? Các bạn nhìn thấy delete của tôi chưa? Được. Delete lần thứ hai này. Được chưa? Và Ctrl D. Các bạn có nhìn thấy cái vùng chọn xung quanh của nó phát sáng xung quanh không ạ? Alo? Có. Cả nhà mình nhìn cái này chứ nhỉ? Nhìn rồi ạ. Thầy ơi, đi lên lần 2 là để cho nó thêm xóa lần thứ hai. Rộng ra. Không ạ, nó xóa lần 2 là nó rộng. Đúng rồi, nó lại xóa lần 2 cho mình. Thì sau khi xóa lần thứ hai thì có phải vừa rồi tôi vừa dạy chiêu thức là tôi cầm ở giữa này tôi quét vào giữa như này không ạ? Có nhìn cái này chưa? Rồi. Bây giờ tôi ấn ten như này thì có phải xóa cứng không? Thì lại dùng công cụ Shift F6 lần thứ hai, bắt đầu đặt 20 và lại xóa bình thường như này, một lần, ấn lần thứ hai. Các bạn có thấy là phía trên sáng, dưới sáng và ở giữa biến mất không ạ? Đây ạ. Hiểu cái này chưa? Alo, nhìn thấy cái này của tôi chưa? Nhưng do là cái này của tôi muốn rằng nó sáng lên một tí thì tôi hỏi bạn là nếu tôi nhân bản cái này lên làm 2 thì có phải nó tự sáng lên không ạ? Thử đi này. Nào, Ctrl G. Có thấy sáng lên không? Sáng quá. Sáng quá thì bây giờ có thể chỉnh Thầy lớn thầy. Vậy thì có thể chỉnh opacity được không ạ? Được. Đấy, vậy thì học opacity để làm gì? 50%. Thấy chưa? Xuống chưa? 30% xuống chưa? Nhìn này, trước sau này, trước này, sau này, được chưa? Hiểu cái này chưa? Alo? Hiểu rồi. Rồi, cũng tương tự như vậy, chúng ta có thể làm cái thứ hai và cái thứ ba bằng cách giữ phím Alt, chúng ta copy vào đây. Cái này nó to đúng không? Chúng ta có thể thu nhỏ bằng Ctrl T và thu nhỏ được như này không ạ? Đặt vào thẳng đây và kéo như này được không ạ? Alo? Được ạ. Cho đỡ phải làm, đúng không? Enter. Và thấy là chưa sáng thì lại ấn vào Ctrl G lần thứ hai lại sáng hơn. Nhưng cái này chúng ta sẽ chọn là số 5 cho tôi. Thế nhá, ấn số 5 này. Nhìn thấy cái này chưa? Kéo ở đây số 3 này, như này này. Đó. Ok, cũng sáng rồi đúng không? Rồi lại giữ phím Alt lại copy sang bên trong này. Đấy nhá. Rồi sang bên này thì phải làm sao kéo sang bên này. Chính xác rồi. Chúng ta sẽ chọn đầu tiên là cái này 100%. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Rồi, chuột phải chọn cái này có 2 thằng đúng không? Đây, xóa một thằng đi. Cái thằng này thì đang là opacity ít quá. Tôi để 100% cho các bạn. Các bạn có thấy rằng cái phần phía giữa nó sẽ nổi khối nên nó rất là giống công nghệ chưa? Alo? Thầy nếu mà không dùng màu trắng mà dùng màu tối được không? Dùng màu tối thì được, em ạ. Em nói câu đấy quá đúng luôn. Nhưng cái màu tối thì em phải trải nghiệm với nó là xem nó có hợp không nhá. Có nghĩa là làm sâu thì cũng được mà. Thì một là làm sáng hay làm tối. Vậy thì chữ chúng ta có thể làm được không các bạn? Được. Rồi bây giờ để muốn quay trở lại vùng chọn của cái chữ thì tôi giữ phím Ctrl và tôi tích thẳng vào cái ô thu nhỏ của cái chữ. Thì các bạn có nhìn thấy quay trở lại vùng chọn của cái chữ không ạ? Alo, cả nhà có nhìn thấy cái này không ạ? Rồi, tôi lại lập ra một layer mới trên cái chữ. Thực ra là giai đoạn đầu mới học
Nên là làm cái gì cũng phải làm theo kiểu như là chạy bằng cơm ấy, các bạn hiểu chưa? Còn về sau này hiệu ứng thì tôi không bao giờ làm cái này. Nhưng tôi nói cho bạn biết để bạn làm chủ được công cụ thôi. Nào. Tiếp theo nhá, đổ một cái màu tên là trắng cho tôi. Và sau khi đổ màu trắng xong thì các bạn có thấy là đây là cái một màu trắng và dưới là một cái màu ghi không? Nếu tôi dùng công cụ M và tôi quét qua một nửa phần phía này và tôi ấn xóa đi thì các bạn có thấy nó cứng không? Ctrl D này. Có nhìn thấy cứng chưa? Cứng. Ok. Vậy trước khi xóa này tôi có thể dùng công cụ là Shift F6 làm cho nó làm mềm bằng 20 như này được không các bạn? Và tôi ấn nút Delete thì có được không hả các bạn? Được. Ok, thử xem nhé. Nào, bây giờ Delete nào. Thấy chưa? Delete là thứ hai. Các bạn có nhìn thấy cái chữ tôi có tí khối không ạ? Nhìn lên trước sau này. Đó. Ok, hiểu cái này chưa? Alo, alo. Hiểu rồi ạ. Rồi, tiếp theo, làm cho nó công nghệ tí nữa, tôi sẽ làm phức tạp bài này lên. Được chưa? Lại quay trở lại vùng chọn của đối tượng, giữ phím Ctrl quay trở lại. Các bạn nhìn thấy quay trở lại vùng chọn chưa? Hiểu cái này chưa đã? Hiểu rồi. Rồi, bây giờ tôi sẽ dùng một cái phương pháp này cho các bạn. Tôi lại lập ra một layer mới. Nhưng trong trường này tôi không đổ màu nữa mà tôi đổ viền. M, chuột phải chọn vào vùng chọn và có phải chọn vào chốc không? Đúng chưa? Và lúc này sau khi chọn xong thì tôi sẽ chọn một cái vùng chọn của tôi là cái viền màu trắng. Tôi bằng 2, tôi ấn OK thì có phải là xung quanh nó sẽ có cái viền bằng 2 như này không các bạn? Alo? Cái này bạn có hai giải pháp. Một là bạn đặt lệch như này cho tôi. Các bạn có nhìn thấy đặt lệch như này chưa? Alo? Rồi. Thế à? Vâng, thế ạ. Và lúc này các bạn chỉ cần chọn cho tôi giá trị là số 2%. Nhìn nhá, 3%. Thì lúc này các bạn có nhìn thấy cái chữ tôi nó có khối không? Alo? Hiểu cái này chưa? Vâng. Và cái này của các bạn muốn là cho lên trên hay xuống dưới, đấy là việc của các bạn. Vậy thì tôi cho Ctrl Ngọc vuông bên tay trái xuống dưới. Thì có phải xuống dưới cùng không các bạn? Và cho lên trên này có phải lên trên như này không ạ? Lên trên cùng như này. Thì các bạn nhớ cho tôi là tôi đặt 100% như này được không ạ? Đúng chưa? Đúng. Ok. Và lúc này sau khi đặt lên trên này tôi đặt như này có được không các bạn? Các bạn có thấy chữ tôi nõm lại không ạ? Alo. Đấy nhá. Vậy thì các bạn cứ sáng tạo với nó. Nhưng lúc này sau khi làm xong thì tôi có thể để sang trái xuống dưới một tí như này. Và bắt đầu tôi thực hiện một thao tác như sau là bạn sẽ dùng công cụ M. Tôi quét qua cái chữ ở giữa được như này không ạ? Nếu tôi ấn nút xóa Delete thì các bạn sẽ thấy bị biến mất. Nhưng mà tôi dùng công cụ Shift F6 làm mềm 20%. 20% thì hơi bị lớn so với cái vùng chọn đó. Tôi dùng Shift F6 lần thứ hai, tôi chọn vào 10. Xóa ở giữa. Đấy. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy phần phía trắng của tôi này, nhìn này. Nhìn này chưa? Xóa lần thứ hai này. Thì cái text V của chúng ta sẽ đẩy lên nha. Mọi người có nhìn thấy cái chữ của tôi được như này chưa? Alo? Khối nhẹ. Đấy. Cái vấn đề là như thế nào đó là mình quyết định, đúng không ạ? Rồi cũng tương tự như vậy, cái chữ dưới tôi có thể được quyền làm như vậy. Giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Lập ra một layer mới và lúc này tôi sẽ chọn màu tiên là màu vàng. Nhưng cái vàng này sẽ phải thiên về vàng sáng. Tôi sẽ đổ màu bằng lệnh là Alt Delete. Thì có nhìn cái màu vàng sáng thôi chưa? Alo? Rồi. Lúc này tôi dùng công cụ M, tôi quét qua một nửa phần phía dưới. Được chưa? Tôi dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ và tôi đặt là 10. Tôi xóa phần phía dưới. Các bạn có nhìn thấy cái màu của tôi chưa? Rồi ạ. Ok. Nhưng mà tôi không xóa ở giữa nữa mà dưới nữa mà tôi xóa ở giữa thì có được không các bạn? Alo? Thử đi ạ. Rồi, Shift F6. Tôi sẽ chọn là 10 và tôi xóa như này được không các bạn? Thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở phía trên của cái chữ của tôi là màu sáng, ở dưới cái chữ của tôi là màu sáng và ở giữa là màu đậm đúng không? Đúng chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái điều đấy chưa? Rồi xóa nhá. Nào xóa này, một lần này, xóa lần thứ hai cho nó hoành tráng này, Ctrl D. Thế là chúng ta đã có tiêu chí này rồi. Tiếp theo, tôi lại làm ra một cái layer này, chữ và chữ tai nghe và giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng.
Cái layer này tôi lập lên trên cùng và tôi chọn cho nó màu tên là trắng. Nó có 3 layer nhá, nhìn chưa? Và sau khi tôi đã có cái sóng này thì các bạn nhìn này, đây là layer riêng biệt. Còn layer này vừa rồi tôi vừa xóa. Có hiểu cái đoạn này không nhở? Dạ rồi. Bạn đặt như này có khối ngay này, nhìn thấy chưa? Nhưng mà tôi lại không đặt khối vậy, từ từ đã. Tôi sẽ chọn vào cái này. Tôi đặt thẳng trực tiếp vào đây. Chính xác nhé. Sau đó dùng công cụ M và quét qua một nửa của cái chữ đó. Đây, một nửa chữ đây. Tôi xóa phần phía dưới đi. Mọi người nhìn thấy tôi xóa một nửa phần phía dưới chưa? Rồi. Và lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một thuộc tính là tôi sẽ cho cái màu trắng này opacity bằng 20 hoặc 30%. Thì mọi người sẽ nhìn thấy cái chữ của chúng ta khá là bóng. Các bạn có nhìn thấy chữ tôi chưa? Dạ rồi. Ok, tiếp theo. Rồi, cùng là cái chữ này tôi sẽ chuột phải chọn vào chính cái chữ tai nghe đó. Nhìn chữ tai nghe này chưa? Ctrl G lên một cái. Kéo xuống dưới một cái lệch như thế này. Để opacity bằng 30%. Thì các bạn có nhìn thấy cái này của tôi có khối không? Alo, vừa có khối lại vừa bóng. Các bạn có nhìn thấy chữ tôi bắt đầu là sẽ chuyên nghiệp hơn chưa? Đó nhá. Rồi, ưu đãi của chúng ta không ngờ kéo đây. Hiểu cái này chưa? Ok. Tiếp theo, đối với những cái bạn nào mà chuyên nghiệp hơn nữa thì chúng ta sẽ làm cho nó, cái đối tượng của chúng ta nó sẽ làm sao? Cái ảnh của chúng ta có thể sáng hơn. Nhìn cái ảnh của tôi chưa? Rồi nhìn thấy cái ảnh này chưa? Nhìn thấy ảnh nhá. Đấy nhá. Làm từng tí một để cho nó đẹp hơn, nó chuyên nghiệp hơn rồi. Rồi, tiếp theo. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Còn nhớ cái biểu tượng là màu xanh vừa rồi hôm trước tôi vừa dạy cho các bạn chưa ạ? Hôm nay tôi lại nhắc lại. Được chưa? Nào, chúng ta sẽ chọn sao? Ctrl A. Chúng ta chọn vào Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì sang cái file thiết kế của chúng ta. Cái này tắt đi thôi nhá. Giải thích rồi. Tiếp theo này. Tuấn vào Ctrl V. Được chưa? Các bạn có thấy đen thui không ạ? Có. Lúc này người ta sẽ có một tiêu chí như sau là người ta sổ cái này xuống và người ta chọn hòa trộn là làm sáng ảnh. Thì màu tối sẽ bị trừ tiêu đây ạ. Được chưa? Sau khi đã chọn xong cái này xong thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và thu nhỏ lại. Thu nhỏ lại, bao giờ mà trường hợp mà chúng ta nhìn thấy ổn rồi thì chúng ta sẽ ấn Enter cho tôi. Lúc này chúng ta sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ cho lên trên tất cả. Được chưa? Cho lên trên bằng Ctrl Shift hoặc vuông bên tay trái. Và Ctrl T để ép nó lại theo chiều này. Nếu chúng ta giữ Shift thì nó theo từ một chiều. Đấy, nó bẹt lại chưa? Các bạn nhìn thấy nó bẹt lại không ạ? Alo. Ok, kéo vào đây được không ạ? Và nhớ một điều rằng cái này là chi tiết phụ. Nên bạn sẽ thu nhỏ lại cho tôi, bạn đặt vào đây để cho nó phát sáng, cho nó đẹp. Hiểu cái này chưa? Rồi, đặt lên đây cho tôi tí. Rồi, để cho nó chuyên nghiệp. Được chưa? Đấy. Rồi, tiếp theo. Cũng là bài toán đấy, nhưng do là cái khoảng cách này, cái khung viền của đối tượng chúng ta chưa có phát sáng này. Các bạn có nhìn thấy cái chỗ này chưa? Alo? Rồi. Thì bây giờ tôi làm phát sáng bằng cách nào? Nào, tiếp tục. Chọn cái khung của đối tượng. Đấy ạ. Cái khung của đối tượng của chúng ta đây là người. Khung của nó chính là khung ảnh này. Giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Sau khi quay trở lại vùng chọn cho đối tượng thì bây giờ tôi sẽ làm thế nào? Tôi lập ra một layer mới. Tôi lập ra một layer mới, tôi phải chọn vào phím Y ngắn. Tôi sẽ làm cho các bạn mà gọi là gì? Tôi chọn màu xanh đậm hơn. Đầu tiên tôi sẽ làm sao? Đổ một cái màu. Nó phủ trên cả cái mặt. Được chưa? Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi. Thay cho việc bây giờ tôi làm màu trắng thì tôi sẽ làm màu nó xanh đậm được không ạ? Tôi dùng công cụ M và tôi dịch chuyển lên trên. Mọi người có nhìn thấy vùng chọn tôi dịch chuyển lên trên chưa? Rồi. Nếu tôi xóa như này thì cái đối tượng của chúng ta có thấy cứng không? Vậy thì người ta mới sinh ra cái câu chuyện là Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Tôi đặt là 10 và bây giờ tôi xóa như này được không ạ? Mọi người có nhìn thấy là cái viền này của tôi nó sẽ là hơi xanh xanh chỗ này không ạ? Và hơi xanh xanh chỗ này không ạ? Vâng. Cái này chúng ta sẽ áp dụng một cái lệnh rất là hay là làm cho đối tượng của chúng ta đậm đi và nhìn xuyên. Để nó sẽ đọc được cái màu đậm trên cái ảnh của chúng ta. Chúng ta chọn vào đối tượng.
chọn vào Multify. Hôm trước tôi vừa dạy, các bạn có nhìn thấy đậm hơn chưa? Khung viền của chúng ta bắt đầu đậm hơn. Đấy, các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Alo. Rồi, sau khi đậm lên như này thì tôi hỏi bạn nhé. Các bạn đã biết là làm sáng thì các bạn có thể làm được tối. Và cái này của chúng ta là từ chỗ tay này tôi muốn rằng là bình thường được không ạ? Tôi dùng công cụ M và tôi quét qua bên tay trái. Tôi dùng công cụ Shift F6 là mềm vùng chọn sau khi vẽ tôi đặt là 15. Và lúc này tôi ấn xóa Delete thì có phải nó xóa được nhảy không ạ? Alo, bạn nhìn thấy chỗ tay chưa? Ok, dùng Shift F6 là mềm vùng chọn sau khi vẽ tôi đặt là 30-50% được không ạ? Xóa đi được không ạ? Đó, rồi, Ctrl này. Rồi tiếp theo nhá. Nào, đây là tôi dạy toàn những phần trang trí cho các bạn này. Ví dụ phần viết trên rìa này tôi muốn phát sáng một tí bằng cách nào? Tôi vẽ một cái vùng chọn. Các bạn có thấy là nếu mà vùng chọn như này mà tôi lập ra một layer mới mà tôi đổ một cái màu trắng tinh như thế này thì các bạn có thấy là nó sẽ bị sao ạ? Nó bị cứng không? Nó có bị cứng không? Alo? Ok. Vậy trước khi đổ màu nhớ nhá. Nhìn này, chúng ta sẽ làm mềm vùng chọn sau khi vẽ bằng công cụ Shift F6. Tôi nói Shift F6 rất là nhiều rồi. Có nhiều người bảo Shift F6 nó nằm ở đâu? Một, select, chọn vào đây, chọn vào đây. Thứ hai, chuột phải, chọn vào feather cũng là Shift F6. Bạn chọn 50 cho tôi và lúc này nhớ nhá, nhìn này. Shift F6 này. Ví dụ 50 hơi to thì tôi sẽ chọn là 30, 40, 30. Sau khi chọn 30 xong thì hãy chọn cho tôi một cái màu tên là xanh. Nhưng xanh lúc này không chọn xanh này, xanh gốc của nó, mà phải chọn xanh này, xanh sáng. Các bạn hiểu cái xanh sáng của tôi chưa? Alo? Rồi. Sau khi chọn xong cái này thì bạn đổ màu cho tôi bằng lệnh là Alt Delete. Thì các bạn có nhìn thấy là đây, Ctrl Delete chứ quên mất nó sẽ là màu sáng. Có nhìn thấy cái màu sáng này tôi chưa? Alo? Vâng. Sau khi làm xong dùng cái công cụ M hình vuông quét qua một nửa phần phía trên như này, xóa luôn đi. Thì các bạn có nhìn thấy cái rìa sáng này của tôi là ở giữa sáng và hai bên nó sẽ mờ vào nền không? Alo? Và lúc này các bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn đặt vào vị trí này cho tôi. Có nhìn thấy phần phía trên nó tự nhiên bắt sáng chưa ạ? Và Ctrl T để chúng ta giữ Shift cho nó kéo dài ra bên này cho tôi một cái, và kéo dài đi bên này cho tôi một cái. Thì lúc này các bạn có nhìn thấy phần phía trên của cái thiết kế của chúng ta sẽ được sáng nhẹ không ạ? Alo? 50%. Ăn vào đầu đấy, 80%. Đấy, tùy theo tính chất của các bạn. Bạn muốn làm như nào cũng được, nhưng khiến cho cái sản phẩm của chúng ta phải đẹp hơn, được chưa? Rồi tiếp theo, tôi sẽ dạy cho bạn một tiêu chí nữa là làm sáng ảnh. Đây là cái ảnh đúng không? Đúng chưa? Nếu tôi nhân bản cái ảnh này lên làm 2 thì người ta có một phương pháp mà làm cho cái ảnh nó sáng lên bằng cách là bước 1 chọn vào ảnh. Bước 2 là ấn vào Ctrl G. Con nhìn thấy hai cái ảnh không? Nhưng khi Ctrl G thì cái ảnh của chúng ta lại phi ra bên ngoài. Nên chúng ta sẽ phải cho cảnh chui vào bên trong bằng lệnh là Ctrl G. Có nhìn thấy hai cái chui vào rồi chưa? Và nó giống hệt như cái cũ không các bạn? Alo? Thì lúc này em sẽ chọn một thuộc tính nhân rau sổ xuống và em chọn vào thuộc tính làm sáng ảnh. Em có thấy ảnh sáng hơn chưa? Sáng quá. Ok, làm sáng quá. Vậy thì làm sáng quá trong trường hợp này thì người ta sẽ có một cái phương thức là bên này là sáng, bên này là tối. Thì lúc này chúng ta dùng công cụ M và chúng ta quét qua một nửa bên tay trái được như này được không ạ? Alo? Chúng ta chưa học sâu thì chúng ta chỉ học đến đây thôi. Shift F6 là mềm vùng chọn sau khi vẽ và tôi đặt là 80%. Chúng ta được quyền xóa không các bạn? Được. Thì có phải là xóa đi thì cái ảnh bên tay trái là sẽ là gốc ạ? Các bạn có nhìn thấy cái ảnh của tôi là bên này sáng và bên này sẽ tối không ạ? Nhìn nhá, nhìn này. Hiểu cái này chưa? Để nó tạo ra ánh sáng nó có chiều sâu hơn. Và tất nhiên sau khi làm xong bạn có thể được quyền hơi sáng quá, chỉnh opacity nó phù hợp. Ok. Và đây là tất cả những cái giá trị của bài hôm nay tôi vừa chia sẻ cho các bạn về cách thiết kế để làm ra một cái ấn phẩm như thế này. Alo, với bố cục hình tròn. Hôm trước chúng ta đi bố cục hình gì rồi? Hình vuông. Đúng không? Alo. Thì hôm nay chúng ta làm với hình tròn. Tôi có một cái màu đỏ.
nha. Các bạn nhìn này, tôi có một cái màu đỏ. Tôi đã làm cho các bạn về hiệu ứng của chữ rồi và cách đặt chữ nào thế nào tôi cũng nói về cho các bạn rồi. Tạo ra các thể loại hiệu ứng khác nhau có thể làm được. Nhìn thấy chưa? Chữ của chúng ta công nghệ không là do mình hết nha. Và đây là một cái poster liên quan đến thể thao, các bạn có thể làm được theo cái phong thái mà chúng ta làm và chỉnh từng tí. Tất nhiên giai đoạn 1 là giai đoạn mà chúng ta chưa biết nhiều đến công cụ thì chúng ta cái gì cũng phải làm bằng tay. Tôi bắt những cái công cụ bình thường phải làm vượt cấp nó lên bằng cách là vờn màu rồi tạo ra ánh sáng ra sao đó. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi. Ok, bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem một cái màu đỏ để sau này tôi cung cấp ảnh cho các bạn để các bạn làm. Đây là download, tôi sẽ chọn các bạn màu đỏ này. Có nhìn cái ảnh này chưa? Cho xem. Đó, nhìn thấy chưa? Ngầu chưa? Alo? Quá ngầu. Đấy, vậy thì cái việc là khi mà tôi là dạy cho bạn xong thì bạn sẽ phải đi tìm những cái ảnh tương tự như này và bạn làm cho tôi một phương pháp về tại tai nghe theo bộ poster. Đúng không? Các bạn có thấy là người ta làm cho nhiều sản phẩm trong một cái quảng cáo không ạ? Và chúng ta siêu tầm những cái đấy và cách điệu và những cái bố cục chúng ta phải đi siêu tầm rất nhiều nữa thì chúng ta mới lên được nha. Đấy, tôi tìm hôm nay tìm cực kỳ nhiều luôn, Cantonor nhiều khủng khiếp, nhìn chưa? Chưa nói cái chữ của chúng ta rồi còn phải làm những tiêu chí khác nữa. Nếu mà làm xong cái biểu tượng về theo kiểu âm thanh như thế nào đó thì chúng ta tự tạo ra chất liệu sau nha. Ok, với cái bài này tôi đã dừng lại ở đây cho các bạn về bố cục hình vuông và tròn cho các bạn. Vuông hôm trước rồi, hôm nay chúng ta làm tròn. Ok, với cái bài này thì các bạn có ý kiến gì không và có khúc mắc gì không để mình giải quyết cho các bạn? Alo. Nhìn này chưa? Alo, thầy ơi. Nói đi. Dạ. Em thấy như này thầy. Ừ. Hôm mấy á, thì mình cứ khoảng đâu đó 2 tuần hay 3 tuần như thầy. Cái mình tổ chức hay mình gửi lên một cái số tư liệu mình làm giống như làm bài tập hay là làm đề thi hay là cái gì đó. Có, thì em phải nhớ là em phải vượt qua Photoshop thì cái nhóm cũ thì tôi vẫn gửi. Em hiểu chưa? Đầu tiên khi mình học nhá, thì đầu tiên mình làm giống. Đúng không? Đừng sáng tạo vội. Sau khi mà em làm giống được rồi thì tôi sẽ gửi tư liệu sau. Thì vừa rồi có nhìn thấy cái màu đỏ không? Alo? Dạ rồi, thấy rồi. Cái màu đỏ đấy để sau này khi mà tôi cung cấp cho bạn thì bạn phải làm ra một cái mới khác với tôi. Còn giai đoạn 1 ấy thì bạn cứ phải làm giống đã. Đúng không ạ? Để chúng ta quen những cái lệnh đó và chúng ta nắm bắt được cái lệnh đó đã. Rồi chúng ta mới sáng tạo chứ. Đúng không ạ? Dạ rồi. Ví dụ như là cái lớp của mình là lớp Photoshop sau. Không giống như lớp Photoshop trước. Photoshop trước là các bạn xong rồi. Và các bạn đang sang Inus rồi thì thỉnh thoảng tôi lại vất một vài bài Photoshop nữa cho các bạn luyện tập. Ví dụ vừa rồi vất một số cái bài liên quan đến về cái dầu ở đầu mà các bạn mới làm chưa thấy ưng ý lắm. Đó, tôi cũng nói luôn. Làm giống thì dễ. Ok, làm giống thì khái niệm dễ lắm. Nhưng mà bắt đầu tự sáng tạo ra thì nó gặp vấn đề này, gặp vấn đề kia. Thậm chí là về cái chữ chúng ta còn chưa nâng cấp được bởi vì chúng ta chưa học chuyên sâu về chữ. Thì trong Inus nó có một cái nền tảng cho các bạn viết nào bổ trợ cho chữ được. Thì lúc đó các bạn quay trở lại bạn làm Photoshop thì chắc chắn sẽ lên tay. Em hiểu cái đó chưa? Ok, vậy thì với cái bố cục này các bạn không phải chỉ làm về tai nghe đâu. Các bạn có thể làm về cái khác cũng được nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, rồi bạn nào còn câu hỏi gì nữa không nhỉ? Nhưng nhớ một điều rằng là học là phải làm bài nhá. Còn không làm bài là bảo là chờ đến lúc mà thầy Khánh chữa bài thì không. Đừng như vậy, cũ rồi. Làm bài nào gửi bài đấy lên để tôi nhận xét nhá. Thậm chí là chúng ta sẽ gửi thẳng trực tiếp cho nhau nhá. Ok. Mọi người hiểu cái này chứ nhỉ? Dạ rồi. Rồi, ai còn ý kiến gì nữa không? Để tôi giải quyết cho. Dạ hiện tại thì không. Ok, về nhà nhớ làm bài này nha. Sau khi buổi hôm nay tôi sẽ render bởi vì bài trước tôi dùng cả một buổi để làm một cái bài. Hôm nay cũng cả một buổi làm cái bài này. Mà chúng ta còn không làm được thì thực sự là hơi bị khó nha. Các bạn hiểu cái này chưa? Mai tôi sẽ đi lý thuyết nhẹ nhàng trên phiên bản AI. Đi đúng là cơ bản, không phải vẽ hình nữa nha. Dạ.
Ok, nếu mà không có ý kiến gì thì mình sẽ dừng bài tập này ở đây và các bạn sẽ về nhà làm bài cho mình, và cái này thì chắc chắn là mình sẽ gửi tư liệu ảnh cho các bạn. Ok. Vâng, em chào thầy ạ. Em chào thầy. Chào mọi người ạ.